My name is Nancy Bowie. Today is Saturday, March the 5th, 2011. I am going to interview Miss Jackie Tran at Saigon Houston radio station on Bel Air, Houston, Texas. This is a part of the 500 Oral History Project of the Vietnamese American Heritage Foundation. Dạ, thưa chào bà. Thưa bà có thể cho biết tên và bà sanh năm nào và ở đâu không ạ? Dạ thưa vâng. Thưa lời nói đầu tiên, tôi rất cảm ơn chị Triệu Giang có cái chương trình này để tôi có những cái tâm sự trong cái chuyến đi vượt biển của tôi. Có cơ hội tôi trang trải ra. Thì kính thưa bà Triệu Giang, tên tôi Việt Nam tôi là Nguyễn Kim Xuyến. Dạ thưa vâng. Thưa tôi sinh ngày 16 tây tháng 12 năm 1947. Và gia đình tôi gồm có 2 người con. Một người là con gái lớn và người kế là con trai. Dạ thưa vâng. Thưa bà sinh trưởng ở nơi nào ạ? Dạ thưa em sinh trưởng tại thành phố Mỹ Tho. Và Mỹ Tho cách Sài Gòn khoảng 75 cây số khoảng đó. Tức là phía nam của Sài Gòn. Dạ thưa vâng. Dạ vâng. Thưa bà, cái thời bà sanh đó, cái tuổi trẻ của bà ở Mỹ Tho có cái gì đặc biệt bà muốn chia sẻ không? Cảm ơn chị Triệu Giang. Nếu mà nói về tỉnh Mỹ Tho là nơi chung nhau cắt rúng của mình, thì thưa chị Triệu Giang, tỉnh Mỹ Tho có về tôn giáo đó thì bên Phật giáo có chùa Vĩnh Tràng. Chùa Vĩnh Tràng là một cái chùa rất là xa xưa nhưng mà rất là cổ kính, thưa chị Triệu Giang. Vâng. Và bên Công giáo thì có được một cái nhà thờ vâng, rất là đẹp. Mà Kim Xuyến có một cái kỷ niệm lúc còn con gái đó chị. Vâng. Thì mình mặc dầu là một Phật tử, nhưng mà cứ đến cái ngày Noel á thì mình cứ đi lên nhà thờ, mình đi lòng vòng chơi, mấy cô bạn đi lên đi xuống vậy đó, thì chị Triều Giang. Vâng. Thì mình cũng chia sẻ trong cái ngày Chúa Giáng sinh ra đời, mặc dầu mình là người Phật tử. Dạ thưa vâng. Thưa bà, thì bà lớn lên ở đó và đi học ở Mỹ Tho luôn hay sao? Dạ thưa vâng ạ. Mình học ở tại Mỹ Tho luôn, đến ngày mình lập gia đình. Thưa vâng. Thưa bà học tới đâu ạ? Dạ thưa mình học tới trình độ tú tài 1. Dạ thưa vâng. Thưa bà, phụ nữ trẻ cái tuổi đó mà đi học chắc là ít được người đi học lắm hay sao? Dạ thưa vâng. Thưa thời điểm của mình đó thì mình cũng được cái may mắn là ông cụ ở nhà thì rất chú trọng về vấn đề học vấn của các con. Mặc dầu cụ thì rất là đông con, thưa chị Triệu Giang. Ba mẹ mình thì có tới 10 người con rồi. Vâng, 5 trai 5 gái. Mà rồi cụ đều cho đi học đầy đủ hết. Vâng, thì mình cũng được nhờ cái ơn của cụ lo lắng, thành tựu trình độ học vấn mình cũng tương đối có một cái hành trang để mình mang vào đời, thưa chị Triệu Giang. Thưa bà, thì cái tuổi của bà nó thường ở trong gia đình Việt Nam đó, họ hay quý trọng con trai hơn. Bà nói là trong nhà có 5 cô công chúa rồi có 5 hoàng tử, vậy thì công chúa và hoàng tử có được đối xử coi như là bằng nhau không? Dạ thưa chị Triệu Giang, thì thiệt ra bố mẹ mình á thì cũng hay còn theo xưa dữ lắm. Vâng, thì ba mẹ rất là quý những người anh trai của mình. Thì mình lại là cái người con gái mà con gái cuối của các anh, mà lại đầu của các em. Vâng, thành thử mình được hưởng những cái mà cái mạnh mẽ của các ông anh, những cái trò chơi của các ông anh. Rồi nhưng mà rồi ngược lại mình cũng phải có cái trách nhiệm lo cho các em nữa. Thành thử nếu mà nói về cái thời gian mà mình còn ở với bố mẹ đó, thưa chị Triều Giang, thì mình cũng phải lo cho em út rồi học hành, mình theo trách nhiệm, cho nên cái vấn đề mà vui chơi đó cũng giới hạn dữ lắm. Tức là nói chung thì thấy là con gái vào trong gia đình Việt Nam thì không có được bằng, coi như không được hưởng những cái quyền lợi cũng như là được nuông chiều bằng các cậu con trai. Vâng ạ. Ba em thì quý các anh dữ lắm. Ba em quý các anh tại vì cứ nói là các anh là con trai thì như cái đầu tàu, các anh đi các anh sẽ kéo cái chiếc tàu để đi, thì thành thử mình nghe bố nói như vậy, mà bố nói là mấy tụi con là lúc nào cũng phải nghe lời anh hết. Không có được cãi lời anh trong vấn đề mà anh dạy bài vở hay là
gọi là tất cả việc gì ông anh mình ông cũng control khó dữ lắm chị Triệu Giang. Dạ. Dạ vâng. Thưa bà, có một cái kỷ niệm nào mà bà còn nhớ là mình không có được đối xử bằng các anh không? Dạ có chị, tại vì ba em á thì em có người anh cả đó. Thì lúc đó là ông anh cả của mình học, ảnh chuẩn bị để ảnh lên thi tú tài 2 đó. Dạ, thì lúc đó lúc đó là mình còn nhỏ. Dạ vâng, còn ở như trung học đó. Thì cái tuổi đó cũng gọi là mình nói thiệt là cũng láo ăn dữ lắm. Mà má ở nhà má cưng ông anh quá chị Triệu Giang ơi. Má nói anh hai đó thì học nhiều, thành thử ảnh phải ăn uống đầy đủ chất bổ. Rồi bên Việt Nam mình nghĩ rằng là ăn mình còn nhớ cái ốc con heo á chị. Ở bên Mỹ này thì mình sợ, nhưng mà rồi ở bên Việt Nam thì nó đắt dữ lắm. Tại vì một thành phố họ mổ chừng 3 con heo thì chỉ được 3 cái đó thôi. Thì má mua về, cái má làm sạch sẽ lắm, cái má chưng với gừng, rồi má làm khéo lắm với rượu này cái nọ, thì để cho một mình ông anh ông ăn. Mà chị Kiều Giang biết sao, mình mấy đứa là ngồi là nhìn chứ không có được, gọi là không có được đụng tới. Dạ. Nhưng mà ông anh ông cũng dễ thương, cái rồi ông cũng chia sẻ cho mấy người em. Thành thử trong gia đình mình thì có những cái mà không hẳn là nam trọng nữ khinh chị Kiều Giang, nhưng mà có cái vẻ quý các anh, chiều các anh, chú ý tới các anh. Thưa chị thì tất cả những người anh đó thì trình độ học vấn họ cũng có được học nhiều chưa ạ? Dạ thưa vâng ạ. Thưa ông anh cả của mình thì anh sau khi anh đậu tú tài 2 rồi thì anh lên Sài Gòn. Thì ông anh cả của mình ảnh lúc đầu thì ảnh vào quốc gia hành chánh. Dạ vâng, thì ảnh vào quốc gia hành chánh, ảnh học một thời gian rồi thì cũng đáp lời sông núi đó. Ảnh mới là vào quân đội. Thì ông anh của mình ảnh vào quân đội đó là về không quân. Dạ, về ngành không quân. Thì ảnh là lái máy bay về, gọi là chiến đấu cơ đó, ở khu trục đó. Dạ vâng, thì được đi qua Mỹ du học 4 năm. Ở tại thành phố mình nè. Dạ vâng. Rồi sau đó thì ông anh mình về, sau khi đi tu nghiệp rồi ảnh về. Thì cái cấp bậc sau cùng của ảnh là gọi là trung tâm huấn luyện không quân Nha Trang, trung tâm phó. Dạ vâng. Dạ thưa vâng. Rồi còn các chị thì sao, cũng được đi học đầy đủ? Dạ thưa các chị của mình thì mình không có chị mình người em. Vâng, người em. Các người em thì các em đều học đến trình độ tú tài hết. Dạ vâng. Thưa, ở một cái tỉnh dưới như thế thì chị nhớ đến cái đời sống, chị nghĩ là nó êm đềm hay nó như nào? Chị nghĩ chị cái suy nghĩ về cái tuổi thơ của chị nghĩ chị có một cái tuổi thơ đẹp không? Êm đềm lắm chị Triều Giang ơi. Tại vì cái tỉnh Mỹ Tho mình là sát với bên tỉnh Kiến Hòa. Mà hai cái tỉnh này thì trái cây nhiều lắm. Vâng, nhất là tỉnh Mỹ Tho thì là mận. Nổi tiếng về trái mận, chắc chị Triệu Giang còn nhớ ha. Nhiều tên mận lắm chị. Mà bố mình ở nhà thì ba trồng mận, ba trồng chơi vậy thôi mà trái dữ lắm chị. Thành ra mỗi lần mà mình muốn ăn mận là cứ leo lên cây hái gọi là ăn tươi như vậy đó chị Triệu Giang. Thử mình có những cái tuổi thơ nó rất là trong sáng, mà nó vô tư dữ lắm chị. Dạ. Những cái cảnh tượng quanh nhà bây giờ chị nhớ lại thì chị nhớ cái gì nhất? Thí dụ như nhà, những cái cây cối, cái gì nhớ cái? Thì vâng, mình nhớ nhất là tại vì ba đó thì lúc đó ba làm thầu khoáng, ba lãnh thầu cấp nhà cho người ta đó. Thì ở nhà ba có build cái giống như cái con ngỗng xích đu đó chị Triệu Giang. Vâng, để cho ngồi chiều mình ngồi chơi vậy đó. Thì mà kế bên cái xích đu đó là cây ổi. Cây ổi cái trái đó dễ sợ lắm chị Triệu Giang. Mà kia bên mình cái ổi xá lị đó. Dạ, thì mình chiều cái là ra ngoài đó chơi, mấy chị em ra ngoài đó ở trong nhà, cái xích đu nhưng mà để ở trong nhà. Dạ vâng, thì cái bên có cây ổi đó, rồi mình có cái bóng mát, rồi mình vui chơi, rất là phải cái tuổi thơ của mình rất là hồn nhiên thưa chị. Dạ vâng. Thưa chị thì trong khung cảnh gia đình như vậy và hồn nhiên như thế, lúc nào chị cảm thấy là cái cuộc chiến tranh nó vây quanh chị? Dạ thưa chị, tại vì lúc đó thì mình lúc mình chuẩn bị để thi tú tài 2 đó chị, thì bài vở nhiều lắm, rất là nhiều, mà nhất là mình thì dở môn toán. Cái môn gì cũng trung bình, nhưng môn toán là dở lắm. Thử ba mới cho đi học thêm cái lớp toán dạ ban đêm đó chị. Thì lúc đó mình đi học ở bên Việt Nam, mình đi học đi bằng xe đạp. Dạ, đi xe đạp mà chị Triệu Giang nghĩ
nhiều khi mình đang trên đường, mình đang đi học cái lớp toán, cái tự nhiên pháo kích. Pháo kích dễ sợ luôn chị. Cái thì mình ngừng đó, tại vì trên đường đi thì có những cái gốc cây me rồi đó chị. Thì hãy pháo kích cái rồi mình đâu có chỗ nào mình núp, cứ dục cái chiếc xe đó kế bên cái gốc cây. Thành ra đâm ra đôi khi mình cũng như là gần như mình quen cái tiếng pháo kích đó chị. Cũng sợ, là hồi đầu đó thì mình sợ dữ lắm, rất là sợ. Nhưng mà sau dần rồi thì mình cũng hãy, nếu mà có cái tiếng đạn tiếng pháo thì mình trốn tí xíu cái chỗ nào đó, xong rồi mình vẫn tiếp tục sinh hoạt. Dạ. Thưa chị thì đạn pháo là của ai bắn vô ạ? Dạ thưa, đạn pháo đó thì của lúc đó thì thật ra là của ở trong vườn đó chị, ở trong quê đó bắn ra. Tại vì cái tỉnh Mỹ Tho mình thì cũng không có lớn chị. Không có lớn, mà cái trường mình học đó thì nó lại gần cái dinh tỉnh trưởng. Vâng, thành thử hình như là theo mình hiểu bây giờ đó là mục đích đó là những cái pháo đó là vào dinh tỉnh trưởng. Tức là của quân cộng sản đó. Vâng, có ý họ bắn vô để nhắm vào dinh tỉnh trưởng. Dạ vâng, mà nhưng cái trường học tứ tung. Trường học của mình thì gần đó, trên con đường mình đi xe đạp đó chị. Thành ra cứ như vậy hoài mà chập rồi mình cũng cảm thấy giống thư, mình cũng không quen. Vâng, có cái ai chết không mà chị nhìn thấy không? Dạ thưa, nếu nó lúc chết đó thì mình không thấy chị, tại vì pháo cũng lẻ tẻ rồi đôi khi văng chỗ này văng chỗ kia, mà không phải là mỗi đêm. Thỉnh thoảng mình đi học thì có. Thưa chị thì trong gia đình đó thì gia đình chị đó thì họ Trần và chị, trong họ gia đình đó thì có cái gì đặc biệt mà truyền thống mà ba mẹ chị muốn con cái giữ, và trong tuổi thơ chị phải giữ những cái truyền thống đó không? Vâng, dạ thưa, mình họ Trần đó là lúc mình lập gia đình, xong rồi mình vào Mỹ, mình vô quốc tịch thì phải bắt theo họ Trần, chứ họ ba má là họ Nguyễn. Dạ vâng. Dạ. Và có cái gì đặc biệt trong gia đình họ Nguyễn ở Mỹ Tho lúc đó không? Dạ thưa, vâng, thưa gia đình họ Nguyễn mình thì thiệt ra cũng rất nhiều người họ Nguyễn. Rồi thì cũng đại khái thì ba là một người vừa là sau này đó thì ba vào làm giống như công chức chủ tịch hội đồng hành tỉnh Mỹ Tho đó chị. Vâng. Thì cái thời gian mà ba làm thợ khoáng đó, ba có một cái công việc đó là ở bên Liên hiệp nghiệp đoàn. Thì cái Liên hiệp nghiệp đoàn đó nó lệ thuộc vào cái Tổng Liên đoàn Lao công Việt Nam. Dạ vâng, lúc đó là bác Trần Quốc Bửu là chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao công Việt Nam. Còn ba đó thì ba nói theo Mỹ là take care, chịu trách nhiệm về cái địa phận tại thành phố Mỹ Tho, và là tỉnh Liên hiệp Mỹ Tho. Mình nhớ. Tức là những người được cùng trong ngành cả thì hội với nhau thành ở trong cái liên hiệp đó và giúp đỡ lẫn nhau. Vâng, giúp đỡ lẫn nhau. Rồi thì thí dụ như chia sẻ công ăn việc làm, có cái gì thì cho hay với nhau. Vâng. Thưa bà thì trong gia đình của bà đó thì có ai mà tham gia cuộc chiến không, trực tiếp vào cuộc chiến không? Dạ thưa, có ạ. Tại vì trước mình đó là các ông anh. Ở nhà mình là ba ông anh ruột, một anh cô cậu và một người em rể, đều vào trong quân đội của Việt Nam Cộng Hòa hết. Thì thưa chị Triều Giang, cũng có một cái nhắc lại cái kỷ niệm cũng hơi buồn một tí, là mình có ông anh ruột hy sinh trong trận chiến trước năm 1975, và một người anh cô cậu thì cũng hy sinh trong khoảng thời gian sau 1-2 năm của 75 thôi. Thì ông anh thứ 8, tức là kế mình đó chị Triều Giang, mình thứ 9. Dạ vâng. Thì ông anh thứ 8 á, ông mất á, là tại vì khi mà ông chịu trách nhiệm, ông coi về một cái đồn canh gác đó chị, thì cái đồn đó bị đánh lại với bên quân cộng sản rất là lớn. Dạ, lúc đó thì cái lính của ông anh mình lâu quá mình không nhớ cái tên, mà giống như mình vừa đánh giặc, sau đó rồi phải bình định cái nơi đó luôn. Thành thử cái trách nhiệm rất là nhiều. Dạ, cho nên ông anh mình thì trong cái trận đánh nó quá lớn, thì lính của anh chết rất là nhiều. Dạ, chết rất là nhiều. Thì ông anh thứ 8 mình, ảnh cũng như là anh thấy lính ảnh hy sinh nhiều quá, sau đó thì anh tự sát, anh chết. Dạ vâng. Thì trước cái ngày đi hành quân đó thì bà chị dâu thứ 8 của mình đó
chị Triều Giang. Thì chị thứ Tám mới nói thôi anh đi hành quân hoài. Lúc đó thì hay bị miền trong rồi đó chị. Thì mới mua cho ông anh ruột của mình cái đôi giày dày bottle sole dày đó chị. Cho nên khi ông anh thứ Tám mà ông tự sát ông chết á, thì ông nằm giữa bên cái gọi là giao thông hào đó chị. Tức là giữa cái nước trên bờ lại với nước hầm cái hầm, vâng. Thì nhờ cái đôi giày đó thì bà chị dâu mình bà mới nhận dạng ra. Lẽ ra đó thì sau khi đánh rồi đó mình chưa có được vào, và phải chờ thu dọn chiến trường mới được vào. Nhưng mà bà chị dâu mình lúc đó bà có mang rồi, chắc là cũng thấy tội nghiệp bà hay sao đó thì mới được vào sớm. Thành thử gọi là ông anh mình lúc đó anh chết, anh nằm giữa giao thông hào trên bờ với dưới nước. Thì cái người khám phá là người chị dâu thứ 8 của mình. Thế chị lúc đó chị bao nhiêu tuổi, và cái cảm tưởng của chị như thế nào khi thấy người anh mình bị chết như vậy? Dạ thưa vâng, thưa lúc đó thì mình vừa mới lập gia đình thôi chị, chưa có con, mới đám cưới lập gia đình thôi. Thì đem ông anh về thì thực ra trước đó thì má cứ cầu nguyện hoài. Má nói bây giờ má, tại vì mấy trận đánh trước đó thì ông anh thứ 8 mình á, ảnh đi lạc đâu đó rồi thì cũng có cái thoát chạy về. Thì má mới nói là má nói chắc kỳ này cũng vậy thôi. Má cũng cầu xin như vậy chứ cũng không có nghĩ đến cái sự hy sinh của ông anh mình. Nhưng mà khi đem cái xác anh về thì đem vào gọi là bên Mỹ Tho người ta gọi là nhà xác đó chị. Cái chỗ đó để mấy người lính chết đó chị. Thì mình vào đó thì lúc vào thấy rất là tội nghiệp chị. Tại vì nhiều người bạn khác của anh mà không biết từ đâu thì mình không biết. Dạ vâng, thì mình đi với bà chị dâu. Bà chị dâu nói thôi cô Chính đi với tôi để hai chị em có với nhau. Lúc đó không dám cho má đi, tại sợ má đi má xúc động quá. Thành ra hai chị em đi thì mình đi. Lúc đó mình hay còn con gái mới lớn lên lấy chồng thì mình rất là mạnh dạn. Thành thử mình giúp cho bà chị dâu rất là đắc lực trong cái vấn đề mà đưa đón rồi lo thủ tục. Đại khái là đem xác về lo thủ tục đó chị. Thì sau đó rồi thì cử hành tang lễ cho ông anh thứ 8 của mình theo nghi cách của quân đội và của một người sĩ quan quân đội. Thì mình nhớ hoài trong cái bữa tối mà sau khi chôn ông anh thứ 8 mình đó, thì ba hồi xưa tại vì ba nhà thì thầu xây cất xi măng gạch nhiều lắm chị. Ba mới nói thôi để bà xây cái kim tĩnh cho bà với má. Để giống như bên Việt Nam mình nói dưỡng già đó chị. Nhưng mà không ngờ thì ông anh thứ 8 mình ông qua đời sớm. Rồi ba mới nói thôi cái đó để cho ông anh thứ 8 mình ông an nghỉ cái cái chỗ đó. Tại vì lúc anh chết anh cũng hay còn trẻ chị. Hay rất là còn trẻ. Thì cái ngày mà sau cái đêm mà chôn anh thứ 8 về đó, thì em thưa thiệt với chị Triều Giang, lúc ban ngày đó thì ba rất là tỉnh chị. Ba tỉnh vô cùng chị ơi, ba tỉnh dữ lắm. Ba không có gọi là, cũng như ba tập trung hết mọi cái năng lực để lo lắng cho ông anh mình. Nhưng mà đến lúc tối về đó chị, tối về mọi người về khách khứa rồi thăm viếng về hết, thì ba ngồi đó, em nghe tiếng khóc của ba em hết hồn luôn chị. Ba khóc ngất, gọi là khóc ngất luôn, tại mất người con mà như vậy chị. Thì cái năm đó là cái năm ông anh ruột của mình mất, cái năm đó do anh tự sát anh chết. Rồi cái năm sau đó thì người anh kế của mình là cô cậu ruột bên ba, bên nội đó. Thì ông này đó là ông trung úy tiểu khu, coi về tiểu khu Tân An, Mỹ Tho đó chị. Dạ thưa vâng. Thì dạ thưa vâng, em cảm ơn chị. Thì cái ông anh mà cô cậu ruột đó thì ổng đóng ở trên Tân An. Thì từ Tân An chị về Mỹ Tho nó cũng gần như lắm. Thì mà em mới nói tại vì cô đó thì ở xa, thành ra cái người anh cô cậu này giống như anh ruột của mình, tại vì bà nuôi từ nhỏ đó chị.
Thì má mới nói là bây giờ nếu mà cuối tuần có cơ hội về để ăn cơm, má nấu cơm cho ăn. Thì ông anh cô cậu mình, ảnh cuối tuần ảnh hay về dễ lắm, về ăn cơm rồi xong rồi đi lên chợ trên đó, tiểu khu gọi là Tân An đó chị. Thì mỗi lần ảnh đi thì đôi khi ảnh hay thay đổi cái chỗ ngồi, cái ghế gọi là ghế trưởng xa với cái người tài xế. Thì một hôm đó chắc cũng là tới cái số người tới hay sao á chị. Anh mới nói thôi bây giờ không đổi nữa, tài xế vẫn tài xế, ảnh ngồi bên cái ghế của người trưởng xa. Thì bị bắn xẻ đó chị. Lúc đó thì hay bị bắn xẻ, không biết trên gốc cây, ngọn cây hay là cái gì mình không biết chị ơi. Mà bắn từ ở trên này chị, xuống dưới ruột luôn, xuống luôn. Dạ. Thì lúc đó là ông tài xế là ông cũng lạc tay lái, tại vì ông cũng, nhưng mà ông không bị thương chị. Chỉ ông anh cô cậu của mình mới bị thôi. Thì lúc đó mới là trên đường đi đó thì chưa tới Tân An nữa, mới quay trở về đem vô bệnh viện 3 Dã Chiến. Ở Mỹ Tho có một cái bệnh viện dành cho quân đội gọi là bệnh viện 3 Dã Chiến. Thì nhắn ba vô thì mấy ông bác sĩ trong đó cũng phần nhiều là biết ba mình, rồi nói thôi được rồi, để sẽ tìm đủ mọi cách để cứu ảnh. Nhưng mà không được chị, tại vì đi xuyên qua ruột đó chị. Dạ, phá nguyên cái bộ máy trong người. Thì ông anh cô cậu ruột mình mất rất là nhanh, sau đó mấy tiếng đồng hồ thôi. Anh bị vừa mất máu, vừa không có thể mổ để nó bị tàn phá cái cơ quan tiêu hóa rồi đó chị. Thì ông anh mình mất. Thành ra kể như cái năm trước đó là ông anh ruột, năm sau là ông anh cô cậu mất. Từ đó tới sau thì ba rất là sa sút. Dạ, ba sa sút. Lúc đầu thì ba khỏe mạnh, ba vui lắm chị. Mỗi ngày ăn cơm á, thì ba là cái người ngồi ở đầu bàn, mấy đứa con ngồi hai bên, rồi mình anh em kể chuyện với nhau. Cái đó là cái tuổi thơ mình vậy chị. Còn khi mà các anh lớn đi hành quân lớn rồi đó, thì khi mấy anh về, mấy anh hay kể đi hành quân hay là học trong quân trường sao, thành ra mình rất là, cái gia đình mình nó rất là gần gũi, gần gũi với nhau. Cho nên cái tình anh em hay tình cha mẹ rất là quyến luyến. Dạ. Thì khi đó thì ba rất là sa sút tinh thần. Thì nhưng mà ba cũng phải chống chọi, tại vì nếu mà ba sa sút nhiều thì sợ má lại bị ảnh hưởng. Dạ, bị ảnh hưởng. Thì sau đó rồi thì em còn hai ông anh nữa, tức là ông anh cả đó, thì ổng sau này sau cái chuyến ông đi tu nghiệp ở Mỹ về thì ổng làm trung tâm huấn luyện không quân Nha Trang. Dạ. Thì cái cấp bậc cuối cùng là thiếu tá. Dạ thưa vâng. Thì ảnh coi về trường huấn luyện không quân Nha Trang đó, cho đến ngày mình mất nước luôn. Còn ông anh kế thứ 7 á, thì ổng là 91 pháo binh, sư đoàn 9 pháo binh. Dạ, anh học nếu mình không lầm là khóa 17 Thủ Đức đó chị. Dạ. Thì cấp bậc sau cùng đó là đại úy pháo binh, sư đoàn 9 pháo binh. Dạ thưa vâng. Thưa bà, còn gia đình riêng của bà, sao bà lập gia đình thì ông nhà có trong quân đội không? Dạ thưa mình, đến lúc mình lập gia đình thì thưa chị, nếu mà mình nói cái chữ may mắn thì nó hơi mai mỉa trong cái thời gian giai đoạn mà rất cần sự đóng góp của những người trai. Mà mình là trong một gia đình quân đội hết. Tại vì nhà của em đó, ông chồng của em, ổng là con trai út của gia đình, mà bố mẹ chồng thì hãy lớn tuổi lắm. Tại vì má chồng đó thì như có 4 người con gái. Rồi bây giờ cầu xin cho sinh được sanh lần nữa, thì ơn trên cũng cho bà được một người con trai út. Nó thì con cầu con khẩn. Và vâng, thì đúng như vậy. Thì khi nhà mình đó, thì lúc đó má chồng là cũng hình như là cũng 40 tuổi á chị. Vâng, đó. Thì cho nên ông xã mình thì ổng được làm việc tại thành phố, trong ngành an ninh quân đội. Nhưng mà cũng ở trong cái thành phố, tại vì lý do gia cảnh là cha mẹ già mà con một. Dạ vâng, đó thưa chị. Coi như là anh làm việc ở đó thì cũng không phải ra trận nhiều không? Dạ thưa vâng ạ. Tại vì cái ngành đó thì nó thiên về những cái cuộc mình giống như mình điều tra, hay là mình làm về, nó gần như là về bên giấy tờ nó nhiều hơn.
Dạ, như bên cảnh sát mà ở ngoài dân ấy chị. Dạ. Dạ, dạ. Thưa bà, còn những cái cuộc chính biến ở trong nước bây giờ như năm 63 đảo Chánh Diệm hay là năm Mậu Thân họ có tấn công Mỹ Tho không? Bà còn nhớ những cái gì đó không? Ồ dạ, em nhớ thưa chị. Cái Dạ. năm đó là Tết Mậu Thân năm 1968. Dạ. Dạ thưa vâng. Thì nhà em mỗi năm mà Tết á, thì má hay làm những cái món ăn truyền thống để má để dành theo các cụ bên Việt Nam mình đó chị. Dạ, để chờ các anh nếu đi phép về thì các anh ăn Tết luôn. Thì mình nhớ cái lúc đó khuya đó là gần sáng đó chị. Lúc nãy mình có giới thiệu với chị về ngôi chùa Vĩnh Tràng đó. Thì ngôi chùa Vĩnh Tràng nó nằm ở trong cái tên địa danh mình quên, lâu quá mình quên rồi, nhưng Bến Tranh. Dạ, Bến Tranh. Ồ, dạ. dạ vâng. Thì cái chùa Vĩnh Tràng nó nằm ở trong cái khu Bến Tranh đó. Thì nửa đêm tiếng súng gần giống như tiếng pháo chị Triều Giang ơi. Tại vì nhà của em á thì lại gần cái khu của chùa Vĩnh Tràng. Wow, nghe gọi là mình bàng hoàng. Nhưng mà ba em á thì tại vì trong cái thời kỳ chiến tranh trong nhà ba có làm cái hầm đó chị. Dạ, cái hầm thì ba làm cái ở ngoài này thì có cái hồ nước. Dạ, rồi ở trên nóc đó thì ba đổ mình gọi là bê tông ạc mê vậy đó chị. Dạ, xi măng vậy đó. Rồi ở trên ba mới mua cát ba chất ở trên. Chung quanh ba làm giống như cái lô cốt mà nằm ở trong nhà luôn. Thành ra khi mà nghe tiếng súng đó thì cả nhà chạy vô đó hết. Dạ, chạy vô trong đó để trốn ra bao giờ hết rồi thì mình mới đi ra ngoài. Thì lúc đó là nửa đêm đó, nghe hồi ban đầu mình nghe mình tưởng ra là pháo nổ chị. Tưởng như pháo nổ, nhưng mà sao mình nghe cái tiếng này nó kỳ quá, không phải là pháo nổ. Sợ quá thì đến lúc sáng đó, đến lúc mà sáng lên, mặt trời mọc lên rồi đó, thì người ta truyền miệng với nhau là gọi là có một cái cuộc tấn công của ở bên quân đội Bắc Việt. Dạ. Thì đến lúc đó đó, ở trên cái xóm ở trên nữa gọi là kêu bến xe đó. Cái khu bến xe đó. Thì ở trên đó bị tàn phá nhiều hơn ở dưới này nữa. Họ bắn hay là họ pháo vào? Dạ thưa, hai bên bị là tại vì một số quân đội bên kia người ta trốn trong cái đó. Thành thử bị pháo, bị dội hai bên. Cái khu đó là cái cũng như là bị rất là nặng nề. Thưa chị, dạ, gọi là khu bến xe Mỹ Tho. Việt Cộng họ lúc bây giờ họ có kiểm soát được thành phố Mỹ Tho trong những ngày đó? Dạ thưa không, chỉ vào tấn công rồi gọi là gì, rồi xong rồi mình trở lại, mình vẫn làm chủ tình hình trong cái thành phố Mỹ Tho. Cái số người chết có đông không? Chị có thấy xác ai sao? Người chết thì lúc đó mình cũng còn chưa lập gia đình đó chị, cũng tò mò. Mình tò mò lấy xe đạp đi, cũng gan lấy xe đạp đi coi, tò mò hả chị. Thì em thấy nếu nói người chết thì lúc đó mình không có biết là bao nhiêu, lúc đó mình không có biết cái đó. Nhưng mà mình thấy trong những cái đám gạch đổ ngổn ngang đó chị, người ta chết, người thì nằm cách này, người nằm cách khác, cũng rất là sợ, trông sợ và tội nghiệp. Dạ, tội nghiệp và dễ sợ. Vâng. Thưa bà thì sau đó thì những cái ngày tháng kế như là cuộc chiến tranh nó nặng nề hơn, thì bà có ở Mỹ Tho đó thì có bị tàn phá gì nữa không, rồi có ảnh hưởng gì đến vấn đề học hành hoặc là sinh hoạt không? Dạ thưa vâng, thì sau đó rồi bắt đầu trường học rồi này cái nọ thì bắt đầu cái số học sinh nó cũng giảm dần. Là vì vấn đề lúc đó thì thị trường kinh tế nó xuống dốc. Thành thử bạn của mình đó thưa chị, rất là nhiều người bỏ học. Bỏ học là tại vì kinh tế gia đình không cho phép. Dạ, rồi thì tự kiếm ăn xăm nhai hay là cái cách tự lực cánh sinh đó chị. Dạ, thì lúc đó thành phố Mỹ Tho mình cũng ảnh hưởng rất là nhiều chị. Thưa bà thì sau đó thì bà lập gia đình, bà có được mấy người con ạ? Dạ thì em lập gia đình thì em được 2 người con, một người con gái trưởng và một người con trai kế. Vâng, các cháu năm nay thì đều trưởng thành và lập gia đình. Và cũng có được một cái vâng lời cha mẹ, cũng lo ăn học
và cũng thành một người hữu dụng cho cái quê hương thứ hai này. Dạ Thưa vâng. chị. Dạ. Dạ vâng. Thưa bà thì cái quãng ngày 30 tháng 4 đó thì bà đang ở đâu và đang làm gì ạ? Dạ thưa 30 tháng 4 thì thưa với chị Triều Giang, cả gọi là cái câu chuyện nó rất là dài dòng cái ngày 30 tháng 4 đối với cái tiểu gia đình mình và cái đại gia đình bên bố mẹ, bên các anh. Dạ. Dạ vâng. Thì tại vì lúc đó thì bên gia đình mình, ông anh cả đó, lúc đó thì ổng bay từ Nha Trang ổng vào, ổng đem số sinh viên sĩ quan vô Sài Gòn hết. Dạ vâng. Thì ổng cũng không biết là, tại vì đối với cái trách nhiệm của một người sĩ quan quân đội thì mình không có được bỏ cái nhiệm sở của mình. Nhưng mà vì cái sự an nguy của những người sinh viên sĩ quan thì anh mới đem những người sinh viên sĩ quan đã vào Sài Gòn, mà đem cũng không biết là giao cho ai. Tại vì lúc đó là nó gần như là dạ vâng, nó rất là lộn xộn, upside down, tất cả hết. Thì anh mình có về Mỹ Tho thăm ba má. Mình nghĩ cái đó là thăm để trước khi anh đi đó chị. Dạ vâng. Thì anh thăm, lúc đó anh có 3 người con trai. Dạ. Thì anh về anh có hỏi em lại với ông xã em anh hỏi chứ Xuyến có muốn đi không thì đi với anh. Mà lúc đó mình cũng vừa lập gia đình. Bên gia đình chồng mình thì ba má vẫn còn. Tại vì ông xã mình ông là Úc. Mình cũng nghĩ mình biết đi đâu bây giờ. Thì mình mới nói với anh, dạ thôi em nghĩ em cũng không có cái ý nghĩ đó. Thì cái đó là cũng kể như cái sự tự giả giữa anh em với nhau. Thì sau đó rồi thì anh đi theo các anh ở bên không quân đó chị. Dạ vâng. Thì cái chuyến đi của anh là nó khác của mình. Thì sau năm 1975 rồi đó, đến 1976 đó là bắt đầu cái xã hội nó bắt đầu xuống dốc với chị. Xuống dốc một cách mình gọi là mình ngỡ ngàng, mình chưa quen với cái đó chị. Tại vì chị đi mua cái thức ăn, hay là chị đi mua gạo, hay là chị đi mua cái gì, chị cũng phải có cái thẻ, cái tem phiếu, cái tem phiếu đó thì mới mua được. Rồi lại với bị một cái trận đổi tiền đầu tiên. Bao nhiêu tiền thì một gia đình chỉ được, lúc đó mình nhớ là hai tấm giấy mà 500 đồng đỏ hồi đó đó chị, nhỏ nhỏ đó. Thì bao nhiêu tiền chị đem vào cũng bao nhiêu đó thôi. Thì lúc đó ba má bên chồng mình cụ bắt đầu yếu rồi, cụ yếu rồi. Thì thưa chị Triệu Giang, bên gia đình chồng mình phần nhiều các chị chồng đều là trong ngành thương mại. Dạ vâng, buôn bán thương mại, mà các chị giỏi lắm, buôn bán giỏi lắm, gọi là làm ăn lớn á chị. Dạ vâng. Thì lúc đó bên gia đình người chị chồng của mình thì có một cái tiệm may và tiệm vải. Và bà có là 3 cái hotel. Một cái ở Tân An, một cái Mỹ Tho và một cái Sài Gòn để cho thuê chị. Dạ. Rồi thì sau năm mình nhớ là 75, 76 là cái đợt đánh tư sản mẹ bản tại Mỹ Tho đó chị. Dạ. Thì bên gia đình chồng của mình là một trong 10 người bị đánh tư sản mẹ bản. Thưa chị, nói đến đánh tư sản mẹ bản thì chị có nhớ là họ làm những cái gì với gia đình không? Họ cư xử như thế nào và với người của trong gia đình và tài sản của gia đình ra sao? Dạ thưa, lúc đó thì bà chị chồng mình, bà đang coi cái tiệm vải. Ông xã mình thì ổng coi bên cái tiệm may, có được gần 20 người thợ chị, may đồ Tây đó chị. Ở Mỹ Tho mà nếu nói tiệm may Văn Minh á, thì ai cũng biết tiệm may Văn Minh hết. Dạ. Thì tại vì ông anh rể mình thì ổng học cái khóa ở bên Pháp. Ổng học theo như mình bây giờ là design model rồi đó chị. Thật ra ổng may đồ rất là khéo. Mọi người mà đến Mỹ Tho là phải ghé tiệm may Văn Minh để may một bộ đồ vest là mới đúng gọi là kêu là thời thượng. Vâng. Thì lúc đó thì ông anh rể ông đang ở bên Pháp. Tại vì ông đang làm ăn cái chuyến bay của ông chưa kịp về thì mất miền Nam mình, thì ông còn kẹt ở bên Pháp. Cho nên ở nhà thì chỉ có bà chị chồng, mà bà chị chồng mình
một nách bà 10 người con, Ôi trời. Dạ. còn đủ hết chị, 10 người Dạ. con. Ôi trời. Thì kể như chồng mình là người em trai, vừa là người cha, vừa là người em, Dạ. vừa là đủ thứ hết để hết cho bà ấy. Tại vì bà ấy thì bây giờ không có chồng mà 10 đứa con mà tài sản bị như vậy. Thì chồng mình là cái người gọi là tay mặt tay trái để giúp cho chị trong cái tình mà gọi là ruột thịt đó chị. Thì khi vô tiếp thu đó thì cũng rất là ngỡ ngàng chị Triều Giang. Người ta chỉ đến rồi người ta ập vào, người ta nói là bà buôn bán như vậy đó là không có hợp pháp. Bà là gọi là lúc đó kêu hút máu dân đó chị. Và như là đại khái là những danh từ không có tốt cho cái người chủ thương mại trong lúc đó. Thì vô rồi thì chúng nó nhốt nguyên gia đình đó chị. Nhốt ở trong cái hotel mà ở Mỹ Tho của mình đó chị. Cái hotel là tên là Tokyo đó. Dạ vâng, là cái hotel là ba mình cất. Tại lúc đó ba mình làm thầu, ba mình cất cho mình. Vâng, dạ vâng. Chắc dữ lắm chị. Cất tới 4-5 tầng chắc, đổ về tốt lắm. Thì người ta nhốt ở trên lầu, ở dưới học cảnh ở dưới. Thì không cho đi đâu hết. Cái như từ lúc đó là gia đình trắng tay đó chị. Bị tiếp thu hết. Họ dùng lính tráng hay họ dùng ai để đến ập vào gia đình để mà làm cái chuyện đó? Lúc đó thì em không thấy người ta mặc đồ quân đội chị ơi, chỉ mặc đồ civil. Nhưng mà súng ống dữ lắm. Đừng mặc civil viên rồi. Thành ra mình cũng không biết quân đội hay là sao, nhưng mà em không thấy mặc đồ lính ở phía bên kia, chỉ mặc cũng đồ thường chị, nhưng mà có vũ khí. Mà tự nhiên họ ập ở nhà rồi đến khi họ tịch thu tất cả mọi thứ rồi ta nhốt người mình lên lầu. Đơn giản vậy đấy chị. Rồi họ nói là mình là tư sản mại bà, hút máu dân. Thì cái đó là thuộc về của nhân dân. Thì nhân dân làm chủ. Nghĩa là mình chỉ cái bộ đồ của mình bận rồi nghĩa là nguyên đồ đoàn bàn ghế. Tại vì lúc đó thì chị chồng mình bà có một cái chiếc xe hiệu Peugeot của Pháp, 504 đó chị. Đó vâng. Thì nó tiếp thu cái đó. Rồi xe đạp, xe Honda, gọi là tất cả tài sản. Không còn cái gì hết. Rồi kể cả cái nhà của mình đó thì cái tiệm ở đây, rồi mình hai vợ chồng cái nhà riêng đó chị. Thì nó cũng bị ảnh hưởng, bị lây luôn, bị mất luôn, hết luôn. Lúc đó thì thưa thiệt với chị Triều Giang thì rất là khổ sở chị. Tại vì mình cái thời điểm đó thì mình cũng mới lập đám cưới với chồng mình. Thì mình cũng vẽ một cái tương lai, một cái viễn ảnh. Tại vì thiệt ra lúc đó thì gia đình mình mấy ông anh đi lính nhiều quá. Mình lại muốn đi ra cái ngành thương mại. Dạ vâng, mình đã thấy lính trắng sao mình thấy ớn. Lúc đó là mình thấy thưa thiệt với chị, ngao ngán quá. Thì mình nói thôi mình đi cái ngành thương mại này thì gọi là mình cũng có một cái quyết định tương lai nó rộng rãi hơn. Và đó, về vấn đề mà tài chính. Nhưng mà không ngờ cái giấc mộng đó thì bị gọi là tiêu tan hết. Tiêu tan hết. Thì mình họ vào trong nhà họ có đánh đập không chị? Chắc là họ chửi bới rồi. Thưa không, nếu đánh đập thì không có đánh đập, thật sự là như vậy. Nhưng mà hăm dọa và chửi bới mà tự rồi mình run sợ đó chị. Cái sợ của mình đó là mình sợ mà mình gọi là run sợ ghê lắm chị. Rồi người ta giống như người ta tra của đó chị. Hỏi như bây giờ cái của này còn để ở đâu hay không, hay là tài sản có gửi cho ai không. Đại khái là như vậy. Tức là cứ tối ngày nó đến bắt trả lời những cái câu hỏi. Trả lời rồi có cái bản tự khai đó chị. Ví dụ cái ngày đầu thì mình khai giờ nhà tôi ở đây, vườn tược hay là bất động sản cái gì có hay không thì cứ ghi trong đó. Thì ở Mỹ Tho có 10 người bị đánh một lượt đó. Trong đó có gia đình của cái bà chủ tiệm đường này tên là Mang Lý. Là gia đình Lai Tàu á chị, Lai người Trung Hoa đó. Thì bà Mang Lý này đó, hai vợ chồng cũng làm ăn giỏi lắm chị, xuất nhập cảng và đường á. Đường, đậu rồi đồ khô đó chị, bột ngọt, rồi đại khái là những cái thức ăn khô đó chị. Mà bị đánh từ sáng về bán, sau này bà bị điên chị ơi. Trong gia đình chị có ai bị ảnh hưởng nặng nề không? Nếu mà bị ảnh hưởng nặng nề là má chồng em. Má chồng tại vì cái lúc đó thì thiệt ra cái tài sản má chồng đó thì má chồng giấu trong cái ô mà đựng vôi á chị.
Dạ, tại vì má ăn trầu dữ lắm, chồng ăn trầu dữ lắm. Thì lúc đó tài sản còn má mới giấu ở dưới cái đồ mà để vôi á chị. Dạ vâng. Thì má đi đâu má cũng ôm hết, mà cái đó nó nặng lắm chị ơi, nó nặng to vậy nè. Thì chắc mấy ổng để ý là sao, nghi thấy ủa sao bà cụ này cứ ôm cái này hoài. Thì chúng nó lại, chúng nó mới làm xét. Thì cái đó là cái cuối cùng má chồng mình mất. Thì sau cái đó rồi má bị stroke đó chị. Má stroke rồi má qua đời. Dạ, má nằm mới qua đời. Cái đó là năm nào chị nhớ không? Tức là trước cái năm mình đi vượt biển một năm á chị. Mình đi vượt biển năm 76 á chị. 76, vâng. Dạ vâng. Thì gọi là dồn dập dễ sợ lắm chị ơi, dồn dập kinh hoàng lắm. Thì má mất đâu 3 tháng sau chị ơi, 3 tháng sau ba chồng mất. Cũng mất luôn nha. Mất luôn. Chị nghĩ là hai cái chết đó đều liên quan đến vấn đề bị cư xử tàn bạo, lấy của lấy nhà này kia của chính phủ mới chứ, một chính quyền mới. Em nghĩ chắc chắn là như vậy, là tại vì hai cụ nhìn một bầy con, mình một bầy cháu, nhất là bầy cháu ngoại 10 đứa, mà nheo nhóc như vậy, trong lúc ba nó thì còn kẹt ở bên Pháp, mà bây giờ như vậy, em nghĩ là má chồng em thì yếu sức, má qua đời sớm, thì sau đó rồi ba chồng buồn cũng mất luôn. Cho nên sau cái lúc mà tụi em làm đám ma cho ba má chồng rồi đó, thì gia đình mới nghĩ chuyến vượt biên. Lúc đó đi thì không còn luyến tiếc gì chị. Tại vì mình tất cả mình đã mất hết rồi. Mình gọi là không còn cái gì để lưu luyến, mà mình phải nghĩ rằng mình phải vượt thoát. Nếu không là sẽ khổ nữa, sẽ bị ảnh hưởng những cái khác nữa. Thế chị, như vậy thì gia đình thoát bằng cách nào thế chị? Gia đình em thoát đó thì lúc đó thì bên tụi em nó cũng còn dành dụm được một số, mình phải nói thật là số vàng đó chị. Tại vì gia đình tụi em đi là bán chính thức. Đi mà theo mua giấy tờ người Trung Hoa đó chị. Đổi tên họ rồi lấy cái địa chỉ ở chợ lớn. Rồi mình làm cái giấy hộ tịch, kêu hộ khẩu á chị. Dạ vâng. Thì lúc đó bên gia đình bà chị chồng với bên gia đình tụi em mới mua cái bãi đậu của cái chiếc tàu đó đó chị. Thì tụi em thì ở Mỹ Tho, nhưng mà khi mua cái bãi đậu là đi qua Kiến Hòa. Rồi từ Kiến Hòa đó, cái ghe của mình đi đó mới đi xuống với cửa Bình Đại. Rồi từ cửa biển Bình Đại mình mới đi ra Hải Vân Quốc tế. Thế chị thì làm thế nào để mà giấu giếm tiền rồi cuối cùng mua được tàu để chuẩn bị như vậy? Cái nó có khó khăn lắm không? Dạ thưa khó chị, thực ra không phải mình mua tàu, mình đóng tiền với chủ tàu mình đi. Thì cái ông chủ tàu này đó là hồi xưa có Hùng làm ăn với bên này, mà ổng không có bị đánh tư sản mẹ bán. Tại sao vậy? Tại vì cũng như ổng may chị, ổng may mắn giống như nó nhiều gia đình buôn bán mà mình kém may mắn mình rơi vô trong cái đó, vô trong 10 người đó. Còn cái ông chủ tàu này ổng không có bị, mà hai bên cũng làm ăn với nhau, thành ra ổng cũng tính cho một cái giá tiền nó cũng tương đối để mình đủ tiền mình đi, tại vì lúc đó đâu có còn gì nữa. Thì gia đình mình mới đi lại với ông chủ tàu đó. Bây giờ những người này là bên Tây Đức đó chị. Mà bà nghĩ sao mà tại sao họ đánh tư sản mại bản gia đình bà mà không ông này, bởi vì ông chưa tới để nó ngừng, hay là bởi vì em nghĩ là như vậy chị. Em nghĩ là ổng cũng như là chưa tới cái danh sách tới để người ta làm. Thành thử ổng có cái cơ hội ổng đi vượt biển, ổng nghĩ liền, ổng nghĩ là ổng sẽ là cái người kế đó. Dưới cái dạng như thế nào như vậy đó. Thí dụ dưới cái danh xưng hồi đầu là danh xưng tư sản mẹ bản, có thể cái kế là một danh xưng gì vậy đó. Thì ông này ổng nguyên đại gia đình ổng đi hết. Ổng mới cho bên gia đình tụi em đi, tại vì có làm ăn liên hệ với nhau. Thưa bà, thì cái chuyến đi nó như thế nào? Nó bao nhiêu người cùng đi, tàu đậu ở đâu và có bị sóng gió gì không? Chị Triều Giang ơi, em thưa thiệt với chị là hiện giờ nếu em có cơ hội thì em mời chị đến nhà em. Cái điều hân hạnh lắm là em còn giữ được hình ảnh cái chiếc tàu vượt biên của em. Và cái hình ảnh cái chiếc tàu mà người ta kéo mình, đó là tàu của Tây Đức. Tên chiếc tàu là Tom Jacob. Còn tàu của tụi em cái số mật mã là 0702. Vâng. Thì thực ra cái tấm hình nó rất là nhỏ của cao ủy tị nạn, người ta cho những người trên tàu
lúc mà mình Kỷ niệm. vô đảo Sông La để kỷ niệm á chị, Dạ vâng. thì tụi em để dành được tụi em mới rọi lớn ra, rọi rất là lớn. Dạ. Dạ vâng, mà bây giờ rọi lớn tấm hình này thì tấm hình nhỏ mình lạc mất, tại vì em dọn nhà đó chị, giờ tìm hoài cái tấm đó không có. Dạ. Rồi bây giờ ở nhà thì còn treo 2 cái tấm hình đó Dạ. để cho mấy con mình cũng như là cháu ngoại cháu nội sau này để chị, Dạ. để nó biết cái lịch sử cái chuyến đi như thế nào. Dạ. Bà hôm qua chắc không nói rõ là nếu có thể được thì ngày mai đó tôi còn ở đây, bà có thể đem cho mượn 2 cái hình đó để chụp để đưa vào cái phần này. Dạ thưa vâng, tại vì lúc nãy em còn nhiều cái giấy tờ kỷ niệm ở bên Tây Đức dữ lắm chị Triều Giang ơi. Dạ. Thì 2 cái tấm hình đó đó, Dạ. em có một lần có cơ hội ông Trần Đông. Dạ. Ông Trần Đông, cái chương trình gì của ông đó thì em có đem đến để triển lãm, để mình chia sẻ cái khoảng thời gian đó với bà con mình ở đây. Dạ vâng. Thì trở lại cái chuyến đi của gia đình em đó thì sau khi mình đóng tiền rồi đó thì cái buổi chiều đó chị, buổi chiều đó là gia đình mình tụ họp ở dưới Kiến Hòa đó, thì ăn cái bữa cơm, gọi là ăn cái bữa cơm cái như là ăn bữa cơm từ giã đó. Nhưng mà thưa thiệt với chị, lúc đó mình nói mình đi vượt biên chứ không biết đi về đâu. Tự nhiên nó đi xuống tàu mình đi, mình chưa có ngán quá mà đi chứ không biết đi đâu. Vâng, sợ quá mà mình đi. Thì tối mình ăn cơm rồi nghỉ tới 11 giờ đêm là bắt đầu có những cái chiếc ghe nhỏ đó chị. Nó chở mình ra ghe lớn, tại vì ghe lớn không có đậu sát bờ được. Ghe nhỏ mới chở mình ra ghe lớn. Thì khi đó cái bà đó bà đọc cái tên gia đình mình, bà đọc cái tên tiếng Tàu. Bà chị chồng mình thì bà đi xuống dưới trước rồi. Còn nguyên cái tiểu gia đình mình với 2 đứa con đọc cái tên tiếng Tàu, hai vợ chồng mình ngồi hoài mà mình nghe mình quên cái tên mới đổi tên mình không nhớ chị. Đọc cái em run quá, em thấy xuống gần hết rồi. Xuống gần hết em nói thôi chết rồi. Thì sao cái hên quá, cái ông này ông cầm cái danh sách ông đọc, ông nói gia đình lúc em đọc tiếng Tàu là Lý Tu Anh. Tên Tàu đẹp chị ha, Lý Tu Anh. Dạ vâng. Rồi tên mấy đứa con đó tên Tàu hết. Thì em mới sực nhớ của mình, thì mình giơ tay mình chạy xuống dưới. Thì khi mình chạy xuống dưới tức là mình giả lấy tên khác mà mình không nhớ ra. Mình không nhớ chị. Thành người ta gọi mình cứ ngồi đó thôi. Vâng, mình ngồi đó thôi. Lúc đó thì em thưa thiệt với chị Triều Giang, cái tâm trí cái người nó lững thững, gọi là không có tính toán cái sáng trí gì nữa chị. Lúc đó mình như nó là làm sao chị ơi. Không điên không dại mà nó đã làm sao đâu. Thì cũng kịp cho tụi em chạy xuống dưới chiếc tàu lớn. Thì khi tụi em xuống dưới á, tụi em mới hết hồn. Trời đất ơi, trên chiếc ghe quá trời đông người ta. Không biết người ta đi từ đâu chị ơi, quá trời. Thì cái chiếc ghe em đi á, cái bề ngang bề dài thì em không có nhớ chính xác, nhưng mà người ta build rất là hay chị. Người ta làm 3 tầng. Ở dưới chiếc ghe, cái lường ghe chị làm 3 tầng. Thì nằm giữa cái lường ghe đó là những cái cửa sổ nhỏ nhỏ vậy nè. Để mình có gió thoảng vô để sợ người ta ngợp chết. Thì những người mà trẻ trai hoặc là nam nữ mà trẻ đó chị, thì xuống với cái tầng hầm ở dưới. Rồi cái tầng ở giữa đó thì gia đình con nít này cái nọ. Còn cái tầng ở trên nó lại dành cho mấy cụ với lại với chủ tàu đã ở cái tầng trên, đã ưu tiên hơn mình. Thì gia đình tụi em đã ở cái tầng giữa. Thì ở trên tàu đó không có ghế gì, chị ngồi dưới sàn mà bệt dưới thì hay lắm chị. Người ta đóng giống như mình giờ mình gọi là cái seat belt đó chị. Nhưng mà nó dài vậy chị, rồi mình chỉ nắm cái đó. Thí dụ khi mà sóng đánh á, mình chỉ nắm cái đó thôi. Mà khi nắm chắc đó thì mình còn ngồi đó, còn nếu không mình buông thì văng xuống biển, xuống văng tứ tung hết chị ơi. Thì tàu em đi lúc đi đó thì lúc mà mới chuẩn bị đi đó thì đi cái ngã mà kêu ra đảo Phú Quốc. Ra đảo Phú Quốc thì mình nói cái ông kia, ông thuyền trưởng thì mình nói cho theo danh xưng bây giờ, chứ thiệt ra ông này là chỉ một người lính hải quân, rồi cũng biết coi địa bàn, chứ cũng không có chuyên môn về ngành hàng hải nữa. Nhưng mà lúc đó không có người, đã kẹt quá. Thì ông mới nói là bây giờ quý vị
đi ngang cái cung đảo á chị. Nhưng mà đi ngang là mình thấy cái núi chứ không phải không dám đi gần được, bị bắt chết. Thì đi ngang lúc đó thì ông đó ông mới nói là mấy ông mấy bà hãy nhìn Việt Nam đương nhiên lần cuối rồi. Thì lúc đó thưa thiệt với chị Triều Giang, oh my god, không thể tưởng tượng chị, không thể tưởng tượng cái giây phút. Thì lúc đó là em nhớ đi ra phận quốc tế mà chiếc tàu nó chắc lắm chị. Cái ông chủ tàu ông làm 2 cái máy, thành ra ông bỏ 2 cái máy, ông chạy nhanh luôn. Chạy nhanh chứ để không thôi là mình bị kêu bắt trở lại là chết, mặc dù mình đóng tiền. Nhưng mà thí dụ đóng tiền cho cái người này mà không đóng tiền người này thì cũng chết. Thành thử phải chạy cho lẹ ra tới 2 phận. Thì mà chạy hoài cũng chưa tới 2 phận quốc tế chị, mà gọi là cũng chạy hoài chứ cũng không biết ở đâu chị Triều Giang ơi. Thì em nhớ rõ đó là đi lên đơn như vậy cũng cả tuần lễ chị. Cả tuần lễ chị ơi, không thực có. phẩm thì sao? Thực phẩm thì thiệt ra đâu có ăn uống gì đâu. Chỉ có mà tàu nó sống đánh gì đâu có ăn uống gì được chị Triều Giang. Chỉ có gọi là những cái thùng phi mà người ta bỏ nước vô để chị, người ta cho mình uống. Mà trong cái nước đó có dầu lẫn lộn chị ơi. Trời ơi. Dạ, cái dầu em cảm ơn chị. Cái dầu nó lẫn lộn đó chị. Thì nhưng mà mình lúc mình khát rồi mình cũng uống thôi chứ không có chọn lựa chị ơi. Thì uống nhưng mà người ta không có cho uống nhiều chị. Uống nhấp cái môi cho nó ướt thôi chứ. Tại vì nếu mình uống nhiều rồi mình đi vệ sinh rồi khó khăn nữa. Dạ. Thì tàu em đi đó là chị tưởng tượng không, 362 người. 3 tầng 362 người. Thì phần nhiều là người Trung Hoa chị. Chỉ có 10 gia đình tụi em ở Mỹ Tho đó là biết với nhau thôi. Thì trong 10 gia đình đó em nhớ ra đó là hãng nước mắm Cửu Long ở Mỹ Tho. Rồi gia đình ông bà nha sĩ Trần Đình Khải. Rồi gia đình bác sĩ Lý, em quên cái họ rồi, bác sĩ Lý. Rồi có một người em luôn, người em của ông tướng Trần Bá Di đó chị. Vâng, đi chung mọi tiếng với tụi em đó. Thì mình đi như vậy đó. Mình đi như vậy đó là cũng trên tuần lễ chị Triều Giang. Trên bắt đầu là qua cái ngày tuần lễ đầu á chị, là lúc đó là người nào cũng ốm mà trên tàu. Thưa thiệt với chị rất là khổ. Tại vì các bà phụ nữ mà để mình turn off. Thì rất là kẹt cho các vị phụ nữ, mà vấn đề mà của phụ nữ mình đó chị. Thì trên tàu lúc đó trên một tuần lễ rồi chị Triều Giang. Thì bắt đầu là người mệt lả rồi đó. Là nếu mà kéo dài đó là sẽ có người chết đó chị. Thì lúc đó quá may mắn chị Triều Giang ơi. Có một chiếc tàu đó gọi là tàu tôm Gia Cớp của Tây Đức đó. Thì em nghĩ lúc đó là ra 2 phận, chắc là bên Thái Lan, bên cái gì đó. Thì cái tàu đó người ta đặt ống dòm đó chị, người ta mới thấy bên đây sao mà ở trên cái sân thượng đó chị, đông đảo người ta mà chiếc tàu gì mà nhấp nhô giống như cái trứng vậy. Thì họ mới gọi lo, người ta nói nhưng mà nói tiếng Đức. Mà lúc đó mình thấy cái cờ của Tây Đức màu vàng, màu đen với màu đỏ. Vâng. Thì không dám trả lời, tại vì không ai nắm vững, sợ tàu của bên Nga Xô, bên tiệm khách thì chết. Không ai dám trả lời hết. Mà nó rất là nhân đạo chị. Người ta thòng cho mình nước uống, rồi cho mình những cái ăn nhẹ nhẹ chị. Mà lúc đó không người nào dám ăn nhiều, tại vì cả tuần trong bụng không có ăn, sợ ăn rồi cái bao tử của mình làm việc không được. Thì chỉ nhắm như vậy đó. Thì sau cùng thì bên đây nó cũng phải trả lời chứ. Thì bên đây mới tuyển cái ông này thì tương đối, ngày xưa ông là thâm dịch viên. Thì ông mới trả lời, ông bên kia mới bắt đầu nói tiếng Anh, bên đây nói chúng tôi cũng hiểu chút đỉnh tiếng Anh, mới nói chuyện với nhau. Thì chúng tôi là người tị nạn vậy đó. Thì bên ông này ông hiểu chị. Ông thuyền trưởng này ông rất là nhân đạo chị Triều Giang ơi. Thì ông hiểu rồi, ông mới nói là ông mới liên lạc lại với bên Liên Hiệp Quốc hay sao đó chị. Cao ủy tị nạn. Dạ, cao ủy tị nạn đó chị. Thì cái buổi tối đó, bên sông bên cái bên Thái Lan á, nó mới cho mình
cho mình vô. Khi Dạ. mà cái chiếc tàu này gọi thì nó cho mình vô. Dạ. Nhưng mà khi chiếc tàu này, tại vì cũng chiếc tàu nó y rằng nó gửi gắm ở đây rồi, thì người ta là tàu buôn, người ta phải đi, Dạ. ta đâu có chờ mình được. Dạ. Thì bên mấy người lính Thái Lan đó chị, chặt cái dây neo tới cái vịnh đó chị, tới vịnh Thái Lan đó. Nhưng mà cái đêm đó là bão lắm chị ơi, bão lớn lắm. Thì tàu của em là kể như nó lắc lư, nó sắp sửa lật rồi đó. Thì cũng may mắn quá, may mắn là đến lúc đó thì có một cái ông đó, ông đem được cái radio, mới nghe trên đài gọi là lúc đó là đài BBC gì đó chị. Thì mới nói là một chiếc tàu vượt biên đang được kéo vào sông Kla, đại khái là như vậy. Thì tụi em mới biết là mình được đang ở trong cái vịnh của Thái Lan. Dạ vâng. Thì lúc đó cũng may mắn là sao nó không biết nó điều đình lúc đó lâu quá em không nhớ, tại mình cũng không biết thủ tục hành chánh chị. Mình ở trong chiếc tàu, mình không, nó cho mình đi, mình đi mà cho mình không biết. Và mình không, hoàn toàn mình không biết. Thì sao tự nhiên nó lùa, nó cho lên bờ chị ơi. Vâng, nó cho lên bờ. Thì khi lên bờ rồi là chiếc tàu nó sắp sửa nghiêng bên đó chị. Tại vì người ta sợ quá, người ta dồn bên đây, không có cân bằng chiếc ghe chị. Thành ra ông thuyền trưởng ông nói bây giờ phải trầm tĩnh, chứ nếu không mà chạy nghiêng bên này là lật chiếc ghe là chết, chìm chết hết. Thì tại vì 300 mấy chục người cũng khó kiểm soát đó chị. Cũng may mắn đến lúc đó gần bờ rồi thì nhiều người ta phóng xuống đó chị. Lội vô bờ luôn. Thì tụi em cũng vậy luôn. Lúc đó hình như là mình cái sống cái chết rồi, mình tự mình cái khả năng sinh tồn mình chơi. Rồi cũng nước cũng sắp cỡ vậy nè. Vậy mà cũng lên bờ được chị. Thì lên tới bờ Thái Lan rồi, thưa thiệt với chị Triều Giang, người ta không có đi nữa chị ơi. Tại vì say sóng đó chị, ngã nghiêng lăn đùng vậy này. Em lên trên bờ đấy nha chị Triều Giang, mà gọi là em đi mà giống, tại vì mình ở trên nước không quen, em lăn té mấy lần chị ơi. Lăn té mấy lần mà thưa thiệt với chị, lúc đó người nào nó thiệt tròn nó dơ ơi là dơ, không có tắm gì. Vâng, thê thảm lắm chị. Thì lên bờ Thái Lan rồi làm giấy tờ, nhờ có cái ông mà đi chung tàu với mình, ông biết tiếng Anh đó chị. Ông mới dịch ra từng gia đình, mà chị tưởng tượng mấy trăm người, nó làm hồ sơ gần tới sáng luôn chị, thức sáng đêm. Nhưng mà rồi mừng quá chị, mừng quá. Từ cái chết cái sống thôi, mình cũng không có biết mỏi mệt là gì, mình biết mình sống rồi. Thì lúc mình đi đó là đứa con gái lớn của mình đó là 6 tuổi, thằng con trai là 4 tuổi. Dạ. Đó là năm mấy à? Dạ thưa, năm đó là năm 1977. 77. Dạ vâng. Thì mình lên tới trên bờ rồi, sáng hôm sau thì bên Cao Ủy tị nạn mới cho mình ăn cơm. Lúc đầu thì người ta phát cơm, tại mình chưa có nồi niêu gì cả. Dạ, cứ gia đình nào quen thì mình tụ hợp chừng 10 gia đình chung một chỗ vậy đó chị. Rồi người ta nấu cơm, người ta cho mình ăn. Cái rồi sau đó thì người ta mới cho nồi niêu, rồi cho gạo là mình tự túc mình nấu. Và mình nấu dưới mấy cái gốc cây á chị, lượm cây khô mình nấu. Thì tụi em ở trên đó cũng, em nhớ đó là trên 1 tháng chị, tương đối là may mắn đó chị Triều Giang. Tại vì lúc đó thì chính phủ Tây Đức cho mình nhập cư. Thì giấy tờ rất là nhanh đó chị. Khám sức khỏe mình rồi làm giấy tờ cho mình áo ấm á chị. Áo ấm với đôi giày bata để mình vào Tây Đức. Thì nguyên gia đình bà chị chồng của em cũng như gia đình của em được vào Tây Đức. Thì gia đình bà chị chồng tại vì nhiều quá đi, mà mấy đứa con của chị nó uống nước dầu á chị. Thành ra nó bị bệnh, nó vào bệnh viện hết. Nguyên gia đình vào bệnh viện hết. Đó ở Thái Lan hay đâu? Dạ thưa, qua Tây Đức đó chị. Tây Đức. Vâng. Thì còn qua bên Tây Đức thì em về cái tỉnh gọi là Göttingen. Göttingen là miền Nam của nước Đức á. Lúc đó là Đức nó còn Đông Bá Linh với Tây Bá Linh. Dạ vâng. Cái này bên Đông hay bên Tây? Dạ bên Tây, gọi là Tây Đức á. Vâng. Đỡ quá. Dạ vâng. Thì lúc qua bên Tây Đức rồi đó thì em với đứa con gái sức khỏe thì không sao. Mà thằng con trai lại với ông chồng thì cũng bị uống nước dầu, rồi cũng bị khám phải vô nhà thương nằm. Thì lúc đó tụi em về trại tị nạn, gọi là trại tị nạn Friedland đó. Friedland tức là mình dịch ra là hòa bình đó chị. Dạ, Friedland đó. Thì cái trại này đã hồi xưa là dành cho những người Ba Lan, Đông Âu tiếp khách ở họ thời đó. Nhà nó làm những cái phòng đó chị, để cái giường từng vậy nè. Một gia đình, 2 gia đình ở.
Thì khi đó là em thưa thiệt với chị Trường Giang, em mừng vô cùng chị. Dạ. Em vui vậy nè chị, vui quá trời. Thì biết Dạ. mình sống rồi mà mình được qua cái xứ này nữa. Dạ. Thì cái lúc em lớn đến Tây Đức mà làm như em ngộ quá chị ơi, cái tháng 12 không nè. Trời. Lạnh. Lạnh, oh my god. Qua bên Tây Đức á chị, tuyết nó rơi dày vậy nè chị. Trời. Rung lạnh rung cầm cập. Thì Dạ. cái kỷ niệm đầu tiên mà em nhớ nhất á là các bà bên Tây Đức á, các bà bên gọi là hội hồng thập tự á chị. Dạ. Khi mà em xuống xe bus rồi á, cho mấy bà phụ nữ một cái bông hồng. Trời ơi, mình từ một người tị nạn chỉ coi gần chết mà cho cái bông hồng, sao mình thấy nó sang trọng quá, sao mình cũng như mình feel, sao mình không cần thiết. bây giờ mình thấy mình cầm cái bông hồng thì chỉ cái phong tục với người Việt Nam mình thì vấn đề mà cho hoa phụ nữ thì kể như không có. Dạ. Mà mình qua đây mình sống chết, mình thân sơ thất sở vậy mà lại được cái bông hồng nữa, mình nói sao mà đất nước gì mà dễ thương quá. Dạ, trời, dễ thương quá trời. Dạ. Thì lúc xuống xe bus rồi đã đến vô trại tị nạn thì tụi em được các anh chị sinh viên người Việt Nam. Dạ. Mình mà học bên Pháp đó chị. Dạ. Tại vì nghe bên Tây Đức vớt người tị nạn thì các anh sinh viên nó qua bên này. Dạ. Một số người biết tiếng Đức với tiếng Việt mới làm thông dịch viên. Cái nấu cho tụi em một nồi cháo mà theo kiểu Việt Nam mình đó chị, nấu cháo cho ăn nữa. Cho cái nước xì dầu xịt vô ăn ngon quá trời chị ơi. Tại mấy nằm trên kia có gì ăn đâu. Dạ, đóng gì ăn mà lấy cái gu của người Việt Nam mình á. Dạ. Ăn rất là ngon. Dạ. Thì đến sáng hôm sau đó thì bên mấy anh sinh viên mới là đến để giúp thủ tục dịch giấy tờ này cái nọ rồi. Thì lúc đó là mình mới bắt đầu là mình biết là mình thật sự mình sống thôi chị. Dạ. Mình sống đó chị. Dạ. Thì em sau đó thì em có cơ hội là em giúp với các bà trong nhà thờ để chị Triệu Giang. Dạ. Giúp nhà thờ là giúp làm sao là thí dụ như mình clean up hay là mình làm cái gì trong nhà thờ người ta cần. Dạ. Mình xếp quần áo, tại vì cái nhà thờ đó đi đôi với cái hội hồng thập tự đó, Red Cross đó. Dạ. Thì để mình sắp xếp quần áo để người ta chuyển, người ta cho những người trong trại tị nạn. Dạ. Thì mình làm rồi đôi khi người ta cho mình đồ ăn, người ta gọi là những cái thức ăn rồi áo đồ, những cái áo ấm, bên đó lạnh quá chị ơi, lạnh lắm. Dạ, áo ấm rồi dài này cái nọ vậy đó. Thì bắt đầu 1 tháng sau thì bên Tây Đức cho mình đi học cái trường gọi là Volkshochschule. Volkshochschule giống như ESL đây đó chị. Dạ. Thì tụi em mỗi buổi sáng tụi em đi học. Mấy đứa con thì được vô trong trường mẫu giáo. Còn 2 vợ chồng thì đi học chính phủ tài trợ để cho mình có biết tiếng Đức, mình hội nhập vào cái đời sống bên Tây Đức. Thì người ta cho lương đó chị, cho trả tiền lương đó chị ơi. Tốt quá hả? Vâng, trả tiền lương đó chị. Rồi thành ra cũng như cả như mình đi làm đó, mình đi học mà giống như mình đi làm vậy đó. Dạ vâng. Thì lúc đó tụi em được có cái bằng mà Volkshochschule nữa. Thì ra thì mình vô đó người ta dạy làm màu mè, tiền bạc rồi chợ búa để mình đi chợ để chị mình giao tế vậy nè. Thì lúc em ở, thưa thiệt với chị Triệu Giang, cái thời gian em ở bên Tây Đức phải nói là rất là hạnh phúc. Hạnh phúc là sao? Tại vì em được một gia đình bảo trợ rất là dễ thương. Thì gia đình bảo trợ cho em đó 2 ông bà lớn tuổi rồi. Bà đó thì là người Ba Lan, ông chồng là người Đức. Thì 2 ông bà mới lập gia đình với nhau, cho nên rất là hiểu cái khổ sở của một người tị nạn. Thì tụi em sống ở đó cái thời gian đó rất là êm đềm. Nhưng mà có cái ưu tư là khi mà mình lên trên Bá Linh đó chị, nhà trường cho đi chơi thắng cảnh đó chị Triệu Giang, thì mình thấy cái bức tường đó mình sợ quá chị, quá sợ chị Triệu Giang ơi, quá sợ. Thì em mới biên thơ cho cái ông mà đi qua Mỹ trước á. Em biên thơ, em kể cái đời sống bên đó làm sao, rồi lạnh lẽo, rồi tiếng Đức cũng đâu có dễ học hả? Dạ thưa, khó học lắm chị. Cái tiếng Đức là cái tiếng mà nó dài, một cái tiếng nó rất là dài, khó học lắm chị. Mà chị nói chuyện là phải đúng văn phạm. Không đúng họ không hiểu. Không đúng họ không hiểu chị. Không như mình đây mình nói tiếng không Bồi như tiếng Mỹ thì thôi mình nói tuyết xuyệt thì người ta hiểu cái ý mình, còn tiếng Đức nếu mà chị không nói đúng văn phạm người ta không hiểu mình nói gì hết. Dạ vâng. Thì lúc đó thì em mới biên thơ cho ông anh. Em mới nói cũng thật sự mình cô đơn chị, bên Tây Đức thì quá cô đơn mà. Thèm thức ăn Việt Nam bên đó không có gạo, hoàn toàn không có người Á Đông mình nhiều chứ. Cái tỉnh lỵ mình thì nhỏ nữa. Thì em mới biên thơ cho ông anh ruột, em diễn tả cái đời sống cũng như là
những cái mà mình muốn anh em ở gần với nhau, đại khái như vậy đó chị. Thì ông anh của em lúc đó thì bà chị dâu rất là tử tế. Bà mới mua nước mắm, bún khô rồi hủ tiếu khô chị. Những cái vật dụng mà khô vậy đó gửi qua bên Tây Đức cho em. Tội nghiệp. Thùng vậy đó. Anh nhớ cái kỷ niệm mà em cũng rất là tri ân người chị dâu dễ thương của em. Người chị dâu thứ 5 đó. Thì sau đó rồi đó thì mới bắt đầu ông mới nói thôi bây giờ để anh làm đơn cho em. Nhưng mà anh làm đơn cho em vô Mỹ là anh làm cầu mai thôi. Tại vì khi một đệ tam quốc gia mà vô Mỹ đó, dạ vâng, rất là cứu xét rất là khó. Tại vì mình định cư thì đâu yên ổn đó rồi. Thì lúc đó cũng may cho em chị Triệu Giang, cái số em là cũng được ơn trên cho hưởng cái may mắn. Ông mới lúc đó là mình ở đây có cái gọi là hội USCC. Lúc đó là ông bà bác sĩ Thơ làm hội trưởng cái chỗ đó đó chị. Trung tâm dạ. Thì ông anh này ông mới làm đơn, ông làm, ông nói thôi ông làm, ông nộp cầu mai để thì thôi tụi em đừng hy vọng nha, đừng có bán độ bán đạt, đừng có gì trơn, cứ yên ổn đi làm thì đừng bỏ rớt nha. Thì em cũng yên tâm vậy, em nói thì thôi mình cũng làm như vậy đi. Thì sau một hôm ở trên Hanover, tức là cái chỗ mà trung tâm về giấy tờ, không Frankfurt, dạ Frankfurt mới gửi cái thơ xuống là gọi tụi em lên trên tòa đại sứ của Mỹ để phỏng vấn. Nhưng mà lúc đó là đầy tiếng Đức vậy thành ra mình hiểu. Thì tụi em ở dưới này tụi em đi mừng quá trời chị ơi. Mà từ ở dưới Göttingen mà lên Frankfurt là chị phải đi xe lửa. Đi xe lửa thì mình sợ lạc không tới nơi nữa. Nhưng mà phải đi tại vì mình lên mình tòa đại sứ mình mới làm giấy tờ được. Thì khi em lên trên tòa đại sứ của Mỹ đó, em thấy sao cái không khí tòa đại sứ của Mỹ nó khác cái không khí tòa hành chánh của Đức quá. Khác như thế nào thì nó khác là cái mình thấy cái gì sao nó cũng rộng lớn hơn rồi nó gọi là cởi mở và cởi mở hơn. Mà sao người ta ân cần với mình, ân cần tới cái độ mà mình ân cần tới cái độ mà mình nói thật với chị, mình cảm động, mình rớt nước mắt. Lúc đó mình thân sơ thất sợ, không có anh em mà sao mình đến mà cái người mà em gặp đầu tiên là cái cô đó người Mỹ đen. Cô dễ thương mà cô đẹp lắm chị ơi, cô đẹp lắm, người Mỹ đen mà người da màu mà đẹp đó chị. Cao đẹp lắm, đồ vest đồ sang trọng lắm chị. Thì mình lên mình nói, mình lên cái chỗ này mình nói lại sẽ sống lại thêm một lần thứ hai nữa. Và mình vào Tây Đức là mình đã sống được rồi, mà mình vào đây kể như mình được khai sanh lần thứ hai nữa. Thì thiệt ra bà nói cũng ngắn gọn cho mình không hiểu tiếng Anh nhiều nữa chị ơi. Mình nói bà ráng cố gắng bà nói rồi để nói cho mình hiểu vậy đó. Thì lúc đó đó em theo cái sự hiểu đó thì em hỏi cái ông bác sĩ người Việt Nam ở bên Tây Đức, ông này là ông đi du học. Gọi là người học bổng á chị. Dạ thì em cái đơn về em hỏi ổng đó, ông này gọi là bác sĩ Nguyễn Xuân Trang. Bây giờ ổng còn bên đó đó chị. Bên Đức hả? Dạ bên Göttingen bên Đức á. Thì ông mới nói là cái đơn này nó chấp thuận cho vợ chồng hai ông bà đi qua Mỹ rồi. Nhưng mà bà phải ký cái giấy ở bên chính phủ Tây Đức rằng bà đi đó là bà Ayer. Ayer có nghĩa rằng bà không còn là tị nạn của nước Đức nữa. Nếu mà mình trở về mình thăm nước Đức với cái tư cách của mình thăm viếng, chứ không có phải là người tị nạn, công dân của nước Đức nó lo cho mình nữa. Thì em cũng ký vào đó rồi. Mình lên trên đó rồi thì mình ký giấy tờ này cái nọ xong xuôi thì bên chính phủ Tây Đức đó chị cho bên gia đình em 4 người là 4 cái vali. Dễ thương lắm chị ơi, 4 cái vali rồi 4 cái mền mà cái loại tốt bây giờ em vẫn còn nữa chị. 4 cái mền ấm đắp ấm đó chị. Dạ. Rồi nó bên lớn lắm không? Dạ thưa, cái mền nó cũng lớn chị. Mà nó ấm quá chị ơi, cái bên đó len dạ tốt lắm. Mai bà cuốn nó đi xong đến thì tụi này chụp hình cái nào. Dạ thưa vâng, dạ thưa vâng. Thì lúc đó thì mình làm giấy tờ cái nọ rồi thì mình mới bắt đầu mình vô Mỹ. Mình vô Mỹ thì cái lúc mà em đi đó chị, em từ gia nước Đức nó buồn lắm chị ơi. Tại vì bạn bè mình đi nguyên cái 10 gia đình mình ở bên đó là kể như 10 gia đình là ruột rồi. Thì mình đi thôi từ giả rồi những cái
mà em muốn lùi trở lại cái thời gian ở bên Tây Đức á, thì người ta rất là tốt bụng chị, mà ta thương con nít lắm chị Triệu Giang. Mà nhà em thì 2 đứa con nít. Có nhiều khi buổi sáng em mở cửa ra, mình ở Bạc Tơ Măng đó chị, ở bên đó nó gọi là Vô Nùng đó, Vô Nùng là ở Bạc Tơ Măng đây đó. Mình mở cửa ra, ngoài trước có một bịch quần áo, ta cho. Dạ ta cho, rồi kế bên thì có cái bịch kẹo chocolate. Tội nghiệp quá hả? Mà mình không biết của ai nữa, mình hoàn toàn không biết của ai. Mà hồi đầu thì mình không dám lấy, tại vì để trước đó mà đâu phải của mình không dám lấy. Đến lúc cái ông mà ở kế bên cũng như cái ông chủ gia đình á, ông biết mình gia đình tị nạn, ông ra dấu, ông nói cái này là của mình, để trước cửa là của mình đó, người nào người ta cho vậy đó, thì mình mới đem vô. Bên đó kẹo chocolate đồ ăn ngon lắm chị. Dạ ngon lắm. Thì mình vào rồi quần áo tùy theo cái nào mình bận vừa thì mình mặc, còn mấy thì mình cho đem xuống cái nhà thờ mà em giúp á, cho đem xuống cái nhà thờ. Thì ở trong khoảng thời gian ở bên Tây Đức phải thật sự là em rất là hạnh phúc bên đó. Em có cơ hội mà khi em ở dưới tỉnh cái làng Phích Lan đó chị Triệu Giang, thì lúc đó em hay vào nhà thờ lắm chị. Tại vì em lúc đó bên Tây Đức không có chùa chị ơi, mà em muốn có cái nơi để em cầu nguyện đó chị. Thành thử em đi theo bà má nuôi, em vào nhà thờ. Nếu mà em còn ở lâu chắc em cũng vào đạo đó chị ơi. Dạ vâng, thì em vào nhà thờ. Thì lúc đó có một vị gọi là Hồng Y á chị. Mình lúc đó mình chưa biết vị Hồng Y, mình không biết chị. Ông về ông viếng cái làng đó. Thì bà má nuôi em thì lúc đó em nấu mấy cái món chánh Việt Nam mình đó chị. Mình làm cơm chiên, mình làm chả giò, mình làm gà ragu. Gà ragu lại với em làm một món nữa thì gà ngọt ngọt xào xào vậy đó chị. Em làm giống như một cái nhà hàng nhỏ nhỏ vậy đó. Mấy bà ăn, mấy bà ghiền chị ơi. Mấy bà ghiền, mấy bà sơ đó, mấy bà sơ mới đã ghiền. Cứ em rảnh làm vào nhà thờ nấu cho các cha này cái nọ, thì Đức Hồng Y đó em được hân hạnh nấu cho Đức Hồng Y ăn. Em được hân hạnh nấu cho Đức Hồng Y ăn. Thì khi Đức Hồng Y viếng ở đó rồi em nấu, em lúc đó mình còn trẻ chị, mình làm gọn gàng mà nhanh lẹ lắm chị Triệu Giang. Thì em làm dọn bàn cho cha, rồi các bà sơ này cái nọ đồ ăn uống xong xuôi rồi em clean up dọn dẹp, thì một bà sơ mới kê cái tay em nó nhỏ. Một lát mà bà dọn cái bàn, bà nhớ cẩn thận em, cũng như là mình có cái present ở dưới cái nắp bàn. Thì em cũng không biết cái present là cái gì, mình cũng không biết mà tại sao lại để dưới cái nắp bàn. Mình tưởng cái present chắc nó hộp bự to, sao mình tưởng tượng vậy, nhưng mà rồi mình cũng cẩn thận. Thì khi em dọn cái bàn lên á, em thấy $200. Mà nhà thờ $200 thời điểm đó là lớn lắm chị ơi, lớn lắm. Để mà bà sợ đưa cho em thì em tuổi, giống như người ta trả công cho mình cái bữa ăn đó vậy đó chị. Bà đưa mình thì sao mình tuổi, mà nếu đưa mình không nhận, chắc chắn là em không nhận rồi. Tại vì em rất là có cái ơn nghĩa đối với nhà thờ. Em chắc chắn em không nhận. Thì lúc đó bà sơ rầy quá chừng, sơ rầy quá, sơ nói cái này là cũng như là thuộc về của bà, của em, thì mày phải nhận nha. Thì mình nhận, thực ra mình cũng rất là mừng mình có cái số tiền đó, nhưng mà mình tri ân, người ta dễ thương quá chị ơi. Lúc đó mình hay tủi thân lắm chị Triệu Giang. Cái gì cũng làm cho mình tủi thân được, mà hãy tủi thân là khóc, nhớ nhà khóc, tủi thân khóc hoài. Thì em nhớ cái năm đầu tiên ăn Tết bên đó đó, em có giữ cái tấm hình đó chị, cái tấm hình mà em sẽ đem cho chị coi nha. Thì trong cái lúc đó mà những người trong cái trại đó, mình mới lên cái nhà thờ, cái giống như cái gọi là cái hậu trường đó chị, cái hậu trường đó. Thì mình cũng làm ông Táo, bà Táo, rồi ca nhạc đó chị ơi, thấy thương quá chị Triệu Giang. Thì cái nhóm phụ nữ này mình mới nấu những thức ăn Việt Nam. Lúc đó thì chị mới nấu cháo gà. Trời là lúc đó ngon lắm chị ơi, là sang ngon lắm đó nha. Nấu cháo gà rồi lại với học làm giò thủ. Em học làm giò thủ từ bên Tây Đức. Thì chị biết làm giò thủ là sao, tại vì bên Tây Đức á, những cái lỗ tai, đầu heo mấy người nên không có ăn chứ, vất đi hết cái mình đâu có biết ở đâu, mình làm mà mấy ông mới dạy mình bỏ trong cái lon đó chị. Rồi mình đè 2 cái lon, nhấn đè 2 cái đầu lon lại, mà nó dẻ cứng ngon lắm chị. Làm rất là ngon. Mà cái ông mà dạy mình nó là đúng cái gốc ở bên Việt Nam mình. Thành thử về nhà nào chị tới là cũng được đãi giò thủ, ăn ngán quá rồi.
Thì cái kỳ đó bà cô giáo dạy tiếng Đức mình, bà ghé bà thăm, mình đâu có biết đâu, mình sắc là mình mời bà ấy ăn món giò thủ với bánh mì. Bà mới hỏi em, bà hỏi em chị ăn, bà ăn ngon quá, bị mình nêm nó vừa cái mình rồi để tiêu hột nữa ngon quá. Bà mới hỏi trong này cái gì, mình tình thiệt mình đâu có biết. Em nói thiệt với chị Kiều Giang, mình dốt ơi là dốt, mình tả thiệt trong đó có cái gì. Chị ơi, bà nghe các bạn. Bà muốn nói Bà chạy vô trong toilet chị. trời ơi. Em nghĩ là bà chạy vô chặt bà muốn hỏi sao. Thì bà ra mình đâu có biết ở đâu. Mình thấy ủa sao bà này vậy, nhưng mà mình nghĩ chắc something wrong cái gì rồi đấy nè, làm sao đây. Thì thôi mình cũng làm thinh, mà mình thấy bà không tiếp tục bà ăn nữa. Tức là lúc đó chị làm cũng bằng tai heo hay bằng những gì Thì đó, mình chỉ học có bao nhiêu đó thôi. tai heo mới có gì nữa không? Lại chân giò. mình cho vào. Nhưng mà chân giò lúc đó thì nghèo tị nạn đâu có mua nhiều. Cái kia nó nhiều hơn cái nọ. Chị Kiều Giang ở cái món bây giờ mà bên Tây Đức mà nhắc lại, chị đi tới nhà nào cũng đãi cái món đó, đãi cái món đó hết. Ăn một chập hồi mới ăn thì ngon, tại vì mình ăn pate lạ đó chị đó. Sau này ngán thấy cái món thôi ngán quá. Thì cái đó là bà giáo của em, bà tên là bà Trúc kìa. Dạ. Cái nó viết ngõ chị D R chữ U rồi hai cái dấu ở trên, rồi chữ K rồi chữ E. Dạ đó. Dạ Trúc đó. Thì cái kỷ niệm đó rồi sau đó thì tụi em mới chuẩn bị cái chuyến đi qua Mỹ. Thì cái ni mình đi mà mình lưu luyến quá trời chị Kiều Giang ơi, đi lưu luyến khóc hết nước mắt luôn chị. Chị lưu luyến về sao chị quyết định đi sang này, bởi vì gia đình ấy thôi. Gia đình bên đây lại với mình lúc đó là mình sợ cái bức tường Đông Bá Linh, Tây Bá Linh. Mình sợ quá. Lại với cái ông bác sĩ Nguyễn Xuân Trang hồi nãy đó, ông dẫn mấy gia đình này đi coi hát. Đi coi hát mà nhà cái phim ông cho coi là Dr. Zhivago. Tả về cái chuyến của ổng, mình một người trí thức như vậy mà còn lâm hoàn cảnh như vậy, mà bên đó thì xứ lạnh. Mình không biết mình nữa, mình có đi củi mình nổi hay không, rồi đi làm cho ấm nhà, hay là mình sẽ chết cống ở đây. Sợ quá. Thành thử thôi mình cái quyết định sau cùng là mình đi vào Mỹ. Nhưng mà cái ân tình của mình vẫn còn rất là nhiều bên Đức. Thưa bà, cái sinh hoạt giữa bên Đức và bên Mỹ nó có khác gì nhiều lắm không? Dạ thưa khác nhiều lắm thưa chị Kiều Giang, là nếu mà nói về cái học nghề ở bên Tây Đức á, một người mà cashier mà tính tiền á, phải học 3 năm chị. Ôi trời. Một người thợ làm bánh cũng phải học 3 năm. Nó tóm lại là cái dạy những cái gì mà nhiều quá nhỉ? Dạ thưa vâng, một cái trình độ dành cho một người á là phải 3 năm. Chị phải có cái certificate chị mới đi làm được. Ồ dạ vâng. Không có học qua cái lớp chị không làm được. Đòi hỏi vấn đề permit này kia cái nào. Thành thử một người mà làm cái nghề đó là kể như mình làm chết cái nghề mình luôn. Tại vì mình được rèn luyện 3 năm. Wow. Dạ. Thì mình gọi là mình sống với cái nghề của mình luôn. Chết với nghề. Vâng. Mà bên Tây Đức á, nói về cái quỹ mà gọi là về y tế đó rất là tốt. Bên đó nó gọi là AOK đó chị. AOK viết tắt của cái chữ em cũng lâu quá em quên rồi. Mà mỗi người đều được giống nhau. Mỗi người đều giống nhau chị. Mình được một cái thẻ đó thì khi chị vào bệnh viện đó đều giống nhau hết. Nhưng mà những cái người mà đi làm lương cao như bác sĩ Nguyễn Xuân Trang đóng thuế rất là nhiều. Để người ta gánh nặng qua cho mình. Dạ đó. Thì mình ở bên Tây Đức đó rồi, khi mà mình vào Mỹ đó mình thấy hai cái nó rất là khác nhau. Một cái bên Đức á, thì nó êm đềm, nó lặng lẽ hơn. Còn mình qua Mỹ cái thời gian đầu đó chị dồn dập quá, ồn ào quá, sai dồn dập, mình chịu không nổi chị ơi. Mình bệnh chị. Mình sanh bệnh là tại vì khi mình vô Mỹ đó chị, mình không có là người tị nạn của Mỹ, mà mình là immigration. Immigration là mình di dân, mình tự túc. Thì mình ở nhà, ở đậu nhà ông anh với bà chị dâu đó 1 tháng để chờ cái giấy Social Security về. Thì về mình được bà chị dâu đem vào cái hãng làm chung với bà chị dâu. Làm gì cơ? Dạ thưa làm về điện, về những cái plug, nó gọi là cái plug, tức là những cái nhỏ nhỏ vậy đó chị, để mình hút ấp, mình làm tìm dầu lửa. Một cái bồn nó dài lắm chị ơi. Điện, một cái bó điện nó bự vậy nè. Thì mình ngồi mình hàng theo cái bo đó chị. Thí dụ nó biểu cái cặp dây này vô cái nào mình làm giống như vậy đó. Rồi một lát mình mới bíp cái đầu male với female, hai đầu nó khớp với nhau á, là để cho ta hút ấp, ta nối thòng với biển tìm dầu lửa. Vâng. Thì lúc em còn giữ tấm hình trong cái hãng đó nữa chị. Một cái dây nó to lắm chị ơi, cái dây nó to vậy nè. Mà lúc đầu mình mới vô làm, tại vì mình đâu có biết tiếng Anh đâu, phải đi học lại
tối đi học tiếng Anh. Dạ. Thì mình làm thưa thiệt với chị, chỉ sáng á, mình nói là hello rồi goodbye, Dạ. vậy thôi. Rồi Dạ. tiếng Việt mình dạy với nhau làm, Dạ. dạy làm gì mình nói tiếng Việt với nhau mình làm. Dạ. Thì em làm cái chỗ đó 3 năm đầu. Dạ. Thì em làm ở dưới cái cable, tức là nặng nề lắm chị. Ôi dạ vâng. Sửa fix cable rồi Dạ. em làm chung với những người mấy người mà mình nói làm Ấn Độ á chị. Dạ. Dạ. Người ta làm nặng bao nhiêu là mình làm nặng bao nhiêu. Dạ. Trời ơi. Người ta làm thế nào làm nặng mà Dạ. đứng không chị, đứng. Dạ. Đến em làm năm thứ 4 đó thì bắt đầu mình cứng nghề rồi, em mới Dạ. được ngồi. Dạ. Trời. Em ngồi em hàn đó chị, so Dạ. nó gọi là so rồi đó. Dạ. Thì cái mũi hàn nó nhỏ giống như cái vít chị. Ừ. Mình chăm cái đó rồi mình hàn cho mấy cái mũi kim á chị. Dạ. Theo từ cặp cái dây điện em hàn cái đó. Dạ. Thì lúc đó em làm cái hãng nó gọi là Thelida Exploration. Ôi dạ vâng. Nó nằm ở trên Southwest Bel Air là với Chimney Rock. Dạ, bây giờ nó còn trong điện business rồi. Thế vâng, thiếu còn nữa, Dạ. con nữa chị. Dạ. Thì em làm ở đó được 6 năm. Dạ. Hãng Thelida em làm 6 năm. Khi mà em vào em làm chỉ có 3 đồng 25. Oh, wow. Dạ. Đầu tiên 3 đồng 25. Dạ. Mà lúc đó 3 đồng 25 là hãnh diện lắm chị ơi. Oh, dạ. Bạn em mà hỏi làm gì em nói 3 đồng 25 mà mình nói cách rất là gọi là hãnh diện lắm. Tại vì lúc đó tiền còn mắc chị. Còn mắc. Mắc lắm. Thì em vào làm thiệt ra không phải mình tự khen mình. Tại vì mình cũng siêng năng á chị. Thì Dạ. 6 tháng nó cho lên lương một lần. Dạ. Thì em một lần em lên lương là đồng bạc rồi chị. Rồi đỡ quá hả? Vâng, cứ 6 tháng đó thì mình được đồng bạc. Vâng. 6 tháng sau được đồng bạc. Một năm 2 đồng. Dạ vâng, một năm mình 2 Dạ, đồng. tốt Em làm quá. trong 6 năm. Ừ. Thì nếu mà chị làm 6 năm nó cho chị 3 tuần vacation, Dạ. 2 tuần sick leave day. Dạ. Mình muốn À. sử dụng sao mình sử dụng. Dạ. Mình cái sick leave day thì chị phải lấy cho hết, còn Dạ. vacation chị gửi là được. Thí dụ năm nay mình dồn để như đó. Xong Dạ, năm mình tới. đó. Dạ. Thì em làm được cái năm bước qua sang năm thứ 7 đó. Dạ. Thì cái năm đó dầu lửa nó xuống Dạ. xuống Dạ. quá, Dạ. lay up. Ôi trời. Dạ. Cái giai đoạn là giai đoạn khổ quá chị. Dạ. Mà chị Triều Giang tưởng tượng là mình làm 3 đồng 25. Dạ. Lúc đó mình nhà, xe Dạ. còn gửi về bên Việt Nam Rồi, wow. cho ba má với mấy đứa em nữa. Dạ. Em không biết lúc đó em tu xếp em Dạ. sống làm Thần sao. tiên chị. quá hả? Dạ thần tiên chị ơi, gửi tiền về hoài. Mà lúc đó gửi tiền về đó 100 á, là nó là một mét vải. Wow. 100 đồng bạc á, cái tiếng lóng á chị. Dạ. Ồ. Là 1 mét vải. Bên vải. Ồ. Tức là gửi về bên nó phải nói lóng như vậy để nó không có lấy. Vâng. Dạ. Dạ. Cái chỗ này cũng là cái dịch vụ. Dạ. Nhưng mà thí dụ em biên thơ về bên nhà nó Dạ. tháng này con để dành được 2 thước vải. Dạ. Là biết có người giao sẽ có cái số Ồ. tiền đó. Ồ, wow. Dạ, Dạ. đó. Em gửi đều đặn, gần như làm cái trách nhiệm của mình đó chị. Lúc đó Dạ. thì Dạ. bên nhà em chỉ có ông anh cả và Dạ. em là đi Dạ. thoát được thôi. Dạ. Còn nguyên đại gia đình. Nguyên gia đình hết Chị, trời. bên gia đình chồng thì đi hết được. Dạ. Dạ, còn như bên gia đình mình thì kẹt vậy. Dạ. Thì em làm tới năm bước sang năm thứ 7 đó, cái lay up, dầu lửa nó xuống quá lay up. Thường thì em đi làm overtime em về sau ông xã em. Dạ. Cái bữa nó lay up nó kêu mình lên nó cho cái check lương, cái xách cái túi giấy dầu đựng thấu cơm mới đi về sớm. Dạ. Em về em buồn khóc quá trời chị Giang nằm trên cái ghế salon khóc ơi là khóc. Thì ông về ủa sao em về sớm. Thì ông chỉ hỏi em tới vậy là em lên em khóc. Chết tới nơi gọi là sụp mặt trời, gọi là trái đất sụp rồi. Tại vì mình bị lay up. Dạ. Mà mình cũng buồn, hay là mình làm không tốt, hay là mình làm sao mình mới bị lay up. Dạ. Thì ông xã muốn nói thôi em đừng buồn, thì từ từ rồi mình sẽ tìm công việc khác mình làm, mà em đừng buồn. Dạ. Thì thưa thiệt với chị Triều Giang, lúc đó em vừa vào Mỹ đó. Dạ. Em mua được cái tiệm giặt nhỏ nhỏ chị. Ôi trời, nhỏ vậy. Cái tiền mà em làm ở bên Tây Đức đó chị. Dạ. Em đi nấu ăn đó. Dạ. Em nấu ăn mà cứ nấu mấy món đó hoài vậy đó. Dạ. Thì bên Tây Đức trở lại bên Tây Đức đó, thì bên Tây Đức gì khi đứa con gái mà 12 tuổi á, làm lễ lớn lắm chị. Chị mời nguyên xóm lại, chị đãi tiệc vậy nè, 12 tuổi. Birthday á hả? Dạ, birthday mà 12 tuổi làm lớn lắm chị. Ồ, dạ vâng. Mà nhất là đạo Công giáo. Thành ra người ta rước mình tới để mình nấu, giống như mình nấu nhà hàng tại nhà đó. Dạ. Thì em mới dành dụm này cái nọ được, cho nên lúc nào vừa vô Mỹ cũng làm được khoảng thời gian rồi. Thì em mới mua cái tiệm giặt.
Ồ, dạ. Thì sau cái giờ em làm hãng rồi em chạy về em coi tiệm giặt. Đó là năm nhiêu chị hả? Em vô Mỹ là năm 1980, Dạ. 86, em nghĩ 87 chị. Ồ, giỏi quá. Dạ, 87. Dạ. Mua tiệm giặt mà cười lắm chị ơi, tiệm giặt nó nhỏ ha. Bên này cái máy giặt, bên này cái máy sấy. Ồ, dạ vâng. Nó chừng 15 cái máy giặt. Dạ. 10 cái máy sấy chị, Dạ. nhỏ vậy đó, giặt này giục bên kia vậy Bên đó. kia lên. Dạ. Vâng, nhưng mà lúc đó thì mình làm, mình rảnh cái em cuối tuần thứ bảy chủ nhật em lên em giặt xếp đó chị. Ồ, dạ vâng. Em Thêm giặt, tiền. vâng, thêm tiền, nó khách hàng thích lắm chị. Dạ. Thích lắm. Thì em làm lúc đó là bị lay off rồi, là Dạ. về tiệm giặt làm. Dạ. Về tiệm giặt làm tại vì em cũng có cái óc thương mại chị Tiểu Giang, em Dạ. thích làm thương mại lắm chị. Dạ. Thì kế bên nó có cái căn trống Ồ, dạ vâng. cho thuê. Dạ. Thì em mới mở cái căn trống đó, em mở là cho mướn game room. Ok. Tức là em cho mấy cái máy game đó chị. Dạ. Hồi đó là game Batman, Dạ. Không biết nó Popeye, tới được cỡ nó chưa? đỏ bỏ co vô đó chị, cái nó Dạ. chơi. Dạ. Đó, thành ra như em được 2 cái dịch vụ trong cái Dạ. cái thời điểm đó. Dạ. Bị mình lay off rồi, nguyên ngày mình ở đó mình take care làm Dạ. đó. Thì em làm thời gian đó, cái sau em, cái chị bạn đó đó, chị mới mua cái tiệm giặt của em. Dạ. Chị mua tiệm giặt cho em thấy cũng được rồi, thôi Dạ. kệ. Em mới bán lại cái tiệm Sang giặt cái đó. chị. Dạ. Dạ vâng, sang lại thì em mới dời cái tiệm giặt này gần nhà chút xíu mà nó lớn hơn chút xíu, Dạ. lớn hơn. Thì em làm như vậy, cái em cũng làm tiệm giặt, thì cái tiệm giặt này kế bên nó có cái căn trống đó chị. Dạ. Em mướn luôn cái căn trống. Ôi trời. Expand. Em mới đập cái tấm vách đó ra, Dạ. em nới ra em làm cái tiệm giặt lớn. Ồ, dạ, dạ. Lúc đó là cái tiệm giặt lớn mà thời điểm đó thì license rồi nó dễ lắm chị. Dạ. Mình chỉ bỏ vô rồi mình làm thôi. Làm thôi. Cứ thợ mình ấy. Lấy sơ thôi. Dạ. Dạ. Thì em làm như vậy rồi em cũng bán nữa. Dạ. Gọi là mình sell by on rồi luôn. Dạ. Từ cái hoàn cảnh đưa đẩy như vậy chị, em Dạ, muốn dạ. ngờ bây giờ cái đó phải có cái bằng license, cái gì chị, salesman đó chị ha. Dạ, Salesman, mortgage salesman. Dạ. Dạ. Thì em làm cứ tiệm giặt như vậy, bill bán, em bán được 5 cái tiệm giặt ở đây. Wow. Dạ. Cái chót của em á là cái tiệm giặt chót của em nó nằm ở trong cái shopping đó đó. Thì Tiệm giặt đó là coin off hay gì hả? dạ, bỏ co đó chị. Dạ. Bỏ co rồi đẩy Dạ. vô đó. Thì nó gồm có trip load là cái bự, Dạ. single double load là cái thứ hai, Dạ. single load là cái nhỏ. Dạ. Dạ. Thì lúc đó em làm trong cái shopping này đó, thì cái tiệm giặt này kế bên nó làm một cái tiệm convenience store, Ồ, dạ. nó gọi là Circle K. Dạ. Thì em làm bên tiệm giặt á chị, mình tiết kiệm á, mình không có mở máy lạnh, Ôi trời. nó nóng dữ lắm chị ơi. Dạ. Mà bên tiệm giặt là em đã bán bán cái này cái nọ rồi đó nha. Dạ. Dạ. Xà bông, bột giặt, kẹo, bánh này đại khái này chị. Thì bên tiệm Circle K nó bán lúc đó là thật ra nó hơi ế thôi chứ cũng không quá Chị ế. ế lắm. Nó đóng cửa chị. Ôi trời. Mà em đâu có biết đâu, đóng Dạ. cửa rồi cái bà đó, bà xuống, cái bà manager đó, Ừ. bà xuống bà mới qua bên đây bà mua nước mà uống. Dạ. Bà mới thấy mình, sao bà thấy thương quá chị, thấy người Việt Nam mình sao chịu khó nóng nảy mà sao nó ngồi nó làm gì. Rồi vừa quét lau rồi vừa giặt xếp. Lúc đó là ông xã đi làm hãng Dạ. để ông lấy bảo hiểm. Dạ. Thì bà thương quá, bà mới hỏi em chứ, bà có muốn làm cái tiệm kế bên không? Dạ. Mình nghe mình thích quá chị. Dạ. Mình thích, mình nói dạ muốn. Dạ. Nhưng mà bây giờ làm sao? Dạ. Thì bà mới nói bây giờ bà lên tìm cái landlord mà mình đang mướn tiệm giặt đó, bị Dạ. một cái dãy phố đó đó chị. Dạ. Dạ. Một dãy phố đó 8 căn. Ừ. Bà lên bà hỏi landlord, nếu mà landlord cho bà mở trở lại cái tiệm convenience store đó, thì go ahead mở. Dạ. Good. Thì em cái ngày đó ông xã em, ông phải lấy một ngày nghỉ, Dạ. lên gặp landlord, mình mới Dạ. trình bày hết để mình muốn mướn cái đó. Dạ. Thì ông landlord ông hỏi chứ, ở bên tiệm Circle K có cho bà mở không? Dạ. Mình nói dạ, bà biểu tôi lên đây để hỏi ông. Dạ. Thì nói được. Thì ông cho mình mướn cái lease giống như bên Circle K. Hồi đó là mình trả tiền rent có 600 đồng một tháng chị. Ôi rẻ quá hả? Mà nó 2.000 square feet. Đó. Lúc đó mà sao mà rẻ giống quá. Rẻ lắm chị, đồng Dạ. tiền lúc đó rẻ lắm chị Triệu Giang ơi. Dạ. Dạ. Thì em qua bên đó rồi mình làm này cái nọ. Mà tới cái ngày mà sắp sửa mà mở ra bán tiệm convenience store chị, em sợ quá chị ơi. Dạ. Em sao? sợ là tại vì em sợ handle không được. Ừ. Ừ. Mình thấy sao nhiều cái mặt hàng quá rồi, mình chưa hề bước qua cái nghề này rồi, Không Mỹ nhớ. vô làm sao mình biết, mình nhớ, mình nói chuyện. Ừ. Tự nhiên mình muốn bỏ luôn.
Thì em mới kêu một cái người đó đó, em nói thôi bây giờ cũng như thôi vô làm đi, tại vì em sợ quá. Thì bà này bà cũng nói thôi tôi không thích buôn bán, tôi thích làm hãng. Thì em với ông xã nói thôi kệ mình gồng đi, gồng làm thôi vậy, kệ làm gồng. Thì chạy qua chạy lại cái tiệm giặt của mình, vô tình mình được 2 cơ sở thương mại mà mình không biết. Chị thấy ơn trên cho em không? Ơn trên cho em. Thì lúc đó em đi bỏ hàng ở trên, cái ông đó là người đại hàng. Ông mới nói với em là bà may mắn lắm, chứ thường nó ít có cho mở lại lắm. Dạ, nó đóng là nó đóng luôn, đóng cho mở lại. Nó không có cho mình mở, thất bại. Dạ, vâng. Thì em làm một thời gian rồi cái em dành dụm này cái nọ rồi em đầu tư, em mua cái shopping đó luôn chị. Em lên ông ngân hàng em vay mua cái shopping đó luôn. Tại chị cũng ở đó, chị ông có vay nhiều quá. Dạ vâng, thì ông ngân hàng ông mới nói bây giờ cái luật mà vay mua cái shopping là mình phải có cái cơ sở thương mại trong đó. Mà mình lại có 2 cái nữa. Thì có 2 cái ông qualify liền. Ông qualify, ông cho em mua rồi thì ông hỏi em chứ muốn trả trong vòng bao lâu. Thì ra lúc đó mình bán có tiền chị. Tại vì đối với hãng mà nó bán, nó bỏ, đối với mình là thần tiên đó chị, thần tiên. Thì em nói thôi cho tôi trả 5 năm đi. Nhưng mà tới 3 năm em trả dứt luôn. Em trả dứt luôn. Lúc đó em làm chủ cái shopping luôn. Thì lúc đó là em mới bắt đầu tự nhiên cái trí của mình nó dạy khôn mình chị Triệu Giang. Em mới lên văn phòng của một người luật sư trẻ ở đây, nhờ làm cho em cái tờ lease agreement để cho những người thuê nên người ta mướn. Lúc đó bị 8 căn trong cái đó lận. Thì ông mới soạn cho em một cái thơ là gửi cho mấy cái tiệm kia đó. Nếu mà muốn trả tiền mướn này đó thì qua gặp tôi trả cái địa chỉ này. Thì tụi nó rất là ngạc nhiên chị ơi, nó em get shock, nó nói vậy. Thì từ đó bắt đầu em vươn lên, mình làm lên phần trẻ nữa chị. Lúc đó trẻ, sức khỏe mình cũng mình làm. Dạ vâng. Thì mình làm một thời gian rồi, em làm một thời gian nhưng mà từ cái nhà của mình á đi vô cái tiệm nó khá xa. Cho nên lúc đó thì nhưng mà điều làm cái nghề tập quá đó thưa với chị Triệu Giang, lúc đó thì có tiền nhưng mà nó nguy hiểm lắm chị. Nguy hiểm. Cướp rồi. Em bị cướp. Chị cướp hả? Nó làm gì chị kể cho em. Cái đầu tiên em bị cướp là lúc đó em build cái tiệm đó, em không có làm cái quầy mà để cái kính chống đạn. Thì mình đâu có biết, mình không biết chị ơi. Mình không biết cái máy cái cash register chị, mình để đó. Mình khơi chị ơi, để đó. Thì một buổi tối gần, chị tưởng tượng cái ngày mai là ngày mùng 1 tới Việt Nam mình. Nhưng mà lúc đó mình đâu có ham ăn tới Việt Nam, mình cứ ham làm. Thì cái ngày tối đó, một cái người da màu Mỹ đen chị, nó vô mà nó chưa kịp mua nó chị Triệu Giang ơi. Nó phóng vô trong cái counter liền. Ôi trời ơi, nó giật kìa. Dạ, nó phóng trong cái counter liền. Thì nó giật lộn với ông xã em. Nó giật lộn thì ông xã em cái phản ứng tự nhiên, ông xã em quánh lộn với nó, quánh lộn cho nó lấy tiền. Nhưng mà nó có con dao anh chị. Con dao lúc đó nó ấy, lúc hai người giật qua giật lại thì nó đâm ông xã em ngay chỗ này. Lúc nó đâm ổng thì ổng không hay, ổng nó đau. Thì nó thấy ăn lấy không được rồi nó mới đi. Thì lúc đó tự nhiên nhà em mệt chị, cái mặt bắt đầu xanh mệt ngồi xuống. Thì em hỏi anh sao, thì bận cái áo thấy nó lủng lỗ chị. Bây giờ nhà em còn ngồi ngoài đó nữa. Cái em mới dìu nhà em ở trong cái counter mình để cái ghế bố để mình nghỉ trưa chị. Em nói thôi anh nằm đỡ đi. Em mới gọi ambulance tới. Thì gọi ambulance tới, ông cảnh sát ông thấy giọng đấy là như vậy đã là nguy hiểm rồi đó. Để chở đi vô trong Benthos. Ở đây cái Benthos Hospital là nhà thương, mình gọi là nhà thương miễn phí đó chị. Thì nó đem nhà em vô trong đó, sáng ngày mai là mùng 1 Tết. Em cuộc đời em cũng nhiều cái may mắn, mà nhiều cái nó thăng trầm ghê lắm chị, thăng trầm ghê lắm. Lúc đó nó đẩy ông xã em vô rồi đó, thì sáng ngày mai là mùng 1 Tết. Bên nách mình chỉ 2 đứa con. Trời ơi, còn 2 cửa tiệm rồi, chồng làm nhà thương. Thì vô đó bác sĩ mới khám, nói rằng là máu đó chị, nó chảy ngược vô. Thành ra bây giờ người ta phải mổ ra hết, để người ta rửa sạch sẽ rồi đặt lại rồi ta mai lại. Thì nhà em phải nằm trong bệnh viện
gần 2 tuần lễ chứ. Ừ. Mà chị Triệu Giang tưởng tượng một cái tiệm đó mà vắng một người đàn ông, Dạ. nó khó khăn cho em vô cùng, Dạ. khó khăn lắm chơi. Mà em không thể đóng cửa tiệm. Dạ. Ngoài mặt em phải làm giống như không có cái việc gì xảy ra. Dạ. Sáng hôm sau đó chị, em nghĩ chắc người của tụi nó là sao? Ừ. Nó tới nó hỏi chứ, ủa chồng mày đâu? Ừ. Em nói là my husband lấy take vacation. Ôi trời. Em làm bộ như vậy đó chị, để Ừ. cho giống như em mạnh dạn lên. Dạ. Từ lúc đó em có mướn một người lối sớm cũng người Mỹ đen, Dạ. phụ với em, giống như coi chừng phụ với em vậy đó. Dạ. Thì ban ngày mình bán, tối đóng cửa chạy vô nhà thương thăm ông chồng, Dạ. rồi về. Mà ơn trên thương lúc đó sức khỏe, sức khỏe ghê lắm chị, sức khỏe lắm. Rồi sáng sớm trước khi mở cái tiệm thì mình đi bỏ hàng. Dạ. Trời. Rồi em làm không thể tưởng tượng gì, em làm. Dạ. Thì đến lúc ảnh xuất viện đó, ảnh nằm ra, ảnh xuất viện rồi thì ảnh lên tiệm ảnh phụ, nhưng mà yếu lắm chị. Dạ. Đi cái lưng chưa có thẳng, nó bị cái bụng đó. Mai đi đau quá. đau lắm. Rồi chỉ ngồi đó, ngồi giống như cho có thôi. Từ từ cái 1 tháng 2 tháng cái vết thương nó lành, mới trở lại bình thường. Dạ. Thì tụi em cũng trở lại sinh hoạt bình thường. Lúc đó em mới bắt đầu kêu thợ nó làm cái chắn, rồi làm cái quầy đó chị, mở cửa vô ra. Rồi mình làm cái lock, hole lock, tức là mình giống như mấy tiệm vàng đó chị, để khi mình bấm thì cái cửa nó mới ra mở. Vâng, dạ. Rồi mình làm cửa sổ, cửa sắt. Nếu mà tối á, hoặc là những cái ngày lễ giống như là Halloween, lễ Christmas thì mình bán có cửa sổ đó chị. Nó vừa để mình bán cái nào mà lớn nhất ở trong cửa tiệm mình mà bán xuyên qua. Chẳng hạn như bình sữa hay bán xuyên qua true window nữa. Thì em làm như vậy đó. Thì lúc đó ông xã em bắt đầu, ông từ từ ông lành bệnh rồi, ông mới phụ coi với em. Thì mình bán cái 5 tháng đó trôi qua, mình cũng quên đi chị. Mình thật sự mình quên đi. Thì lúc đó đó, ở bên nhà đó, ông anh em ông có order một cái cuộn phim, gọi là mình gọi danh từ là chuyển lậu, quay phim lậu, những hình ảnh người thân mình nó chuyển qua bên đây. Để mình coi cho mình đỡ nhớ vậy đó. Thì quay ba má em, quay mấy đứa nhỏ nấu cơm, ăn làm sao. Thì anh thấy cái đứa em gái á, nó mới nấu, nó múc gạo. Mà sao cái hộp gạo nó bự to vậy? Té ra nó là bo hay gì đó chị. Đúng bo. Dạ. Lúc đó là mình chưa có điện thoại, mình gọi về chỉ biên thơ rồi thôi, mình chờ mấy lá thơ nó lâu lắm trời. Thì mình hỏi té ra là như vậy. Thì lúc đó đứa em gái út á, nó không phải em gái út, nó là cái đứa em giữa, nhưng mà nó hay còn độc thân. Thì em mới xuống dưới USCC để em làm cái giấy bảo lãnh. Lúc đó là em vô Citizen rồi. Em làm cái giấy bảo lãnh bà má với cái con nhỏ mà chưa có lập gia đình. Nó ở chính giữa mà chưa lập gia đình. Thì làm 1 năm sau chị, ba má qua. Ôi trời, đỡ quá. Ba má qua lại với cái cô em đó. Đó là bắt đầu gia đình đoàn tụ từ từ đó chị Triệu Giang. Thì cô này cổ qua đây rồi đó, cổ mới là học về cái ngành về làm nail, facial. Đó, thì ba má ở với em thời gian, các ba má nhớ nhà. Tại vì lúc đó mình lo đi bán, lo làm quá. Em chỉ chở ba má khi em đi bỏ hàng nữa chị, chở ba má theo cho ba má ngồi chơi cho biết thôi. Rồi lên tiệm để ông bà ngồi đó, rồi mình làm công việc nó bù đầu luôn. Ba má buồn quá, ba má đòi về Việt Nam. Ba má đòi về Việt Nam thôi, bây giờ phải chiều ba má. Ba má mới về Việt Nam. Thì ba má về đâu mấy năm, ba má yếu. Hãy về Việt Nam thì nhớ bên đây, mà ở bên đây nhớ Việt Nam. Con bầy vậy đó chị, khổ vậy. Thì ba má sau khi ba má mất rồi thì mình chỉ nhận được hình ảnh mấy đứa nhỏ nó quay phim nó gửi qua thôi. Thì gửi qua lúc đó là mình còn làm mình còn bốn đứa em. Mình còn 4 đứa. Thì lúc đó mình mới làm đơn bảo lãnh cho mấy cô em gái. Lại chưa nghĩ tới vấn đề bảo lãnh cho mấy đứa em trai. Mình làm bảo lãnh cho 2 gia đình, 2 cô em gái. Thì bây giờ gia đình 2 cô em gái đã qua Mỹ được 5 năm, 6 năm rồi. Lâu rồi. Lâu rồi. Thì tất cả mọi cuộc sống đều yên ổn hết. Cho nên em cũng thưa với chị Triệu Giang rằng cái cuộc đời con người ta đó, em nghĩ rằng nó cũng có cái may mắn và ơn trên đã sắp đặt mỗi người khác nhau. Tại vì cùng đồng thời cái chuyến đi vượt biên một thời gian như em,
mà nhiều gia đình đó chị chết hết, chìm ghe chết hết chị ơi, hoặc là không còn tin tức nữa, hoặc là đi rồi bị hải tặc, bị cướp. Mà bên gia đình em thì đi cái thời điểm đó cướp nó chưa có biết. Thành thử mình thoát được những cái mà gọi là cái gọi là cái tận cùng của cái cuộc đời của người ta đó chị. Và cái cuộc đời không thể tưởng tượng được. Cho nên lúc đó thì em thương mấy đứa nhỏ quá, bảo lãnh hai đứa em qua. Rồi sau đó có cơ hội thì em giúp cho chùa, hay mình làm việc xã hội, khi mình làm được cái việc gì thì mình làm. Thì đối với em cái đó là để em muốn cảm ơn lại, cảm ơn ơn trên cho em hưởng những cái may mắn. Mặc dầu trong cuộc đời em thì cũng cái thăng trầm cũng có chứ phải không, nhưng mà cái thăng trầm này em nghĩ rằng mình vượt qua được chị. Mình vượt qua được hơn là những người mà bị chia lìa vợ chồng, con cái, nhiều khi bị chết trên biển, hay là bị những cái kém may mắn khác. Mà mình sau này mình coi những cái cuộn phim đó chị, thì mình nghĩ trời ơi, mình là cái người may mắn vô cùng. Quá may mắn. Quá may mắn chị. Thì trong cái ý nghĩa đó mà muốn hỏi thăm chị là qua cái cuộc đời đó ra thì chị rút được cái bài học, chị muốn nói với những người con, người cháu của chị và giới trẻ như thế nào cho để mà một người mà phải trải qua ngần ở thứ bây giờ có một cái cuộc đời cũng tương đối rất là thanh thản vào những ngày tháng cuối này. Dạ vâng. Thì thưa với chị, ở nhà em thì em có treo 2 cái tấm hình cái chuyến tàu vượt biển của em, cũng như cái tấm hình của cái chiếc tàu Tê Đức mà nó vớt mình. Để lúc nào em cũng nhắc nhở mấy đứa con em rằng mình đánh đổi cái sự tự do của mình nó quá lớn đi. Thành thử tụi con phải ráng ăn học, không có được mà gọi là đua đòi xài vung phí như người ta, hay là làm gọi là lười biếng, làm cho ba mẹ buồn. Đại khái là như vậy. Thì mấy đứa nhỏ đó lúc đó nó cũng biết nghe lời chị. Thì con mình nó được trưởng thành và nó cũng ngoan ngoãn, cũng có công ăn việc làm vững chắc và lập gia đình. Rồi thì mình rất là cũng cảm ơn các con. Mặc dù mình nuôi tụi nó nhưng mà mình cũng cảm ơn mấy đứa con là nó biết nghe lời mình. Nó không làm cho mình phải những cái nỗi buồn, mà lại mình lại chứng kiến những người bạn mình lại bị nữa chị. Có một thời gian đó thì cái thời gian đó có nhiều đứa nhỏ Việt Nam một thời gian tụi nó hư lắm chị. Mình không biết cái hoàn cảnh đưa đẩy nó buồn, hay là vì bố mẹ lo làm ăn không có theo dõi tụi nó hay sao mình không biết thưa chị. Mà rồi có một trong cái khoảng thời gian đó nhiều gia đình cũng rất là khổ sở với mấy đứa con. Mà mình may mắn là mình thoát thêm một lần thứ hai đó. Thì em thưa thiệt với chị đó, thì em phải nói rằng nếu mà nói về cái gọi là trả cái giá cho cái chuyến đi của em đó, thì mặc dầu nó đắt thật sự đắt giá cho em, nhưng mà em cũng tạ ơn trên cho em một cái cuối, gọi là bây giờ em cũng đã bước vào cái tuổi rề thai, mà gọi là rề thai non á chị, mình nói theo đúng gì tờ rề thai non đó. Thì em cũng được cái may mắn rằng sức khỏe của mình thì cũng được có cái sức khỏe, rồi các con mình, rồi mình cũng gọi là tự điều khiển được cái đời sống của mình, và cái người bạn đời của mình vẫn còn ở với mình, vẫn còn chia sẻ với nhau. Thì bây giờ thì em đi đâu đó thì em ít lái xe lắm. Nhà em không có xe, thành ra đi đâu vô tình hai vợ chồng lại đi với nhau. Dạ, trong lúc đó bên Việt Nam thì lại không có ăn cơm chung, đi chung với nhau. Mà bây giờ về già rồi đó, thì hai vợ chồng đi đâu cũng đi với nhau. Bởi cho nên nhiều khi gặp những người bạn đấy, đi đâu cũng thấy hai ông bà đi hết, thấy hai ông bà đi hết. Đó là cái hạnh phúc của tụi em vô tình mà tụi em có cuối đời. Dạ, chứ nếu mà cái cuối đời mà vì cái lý do gì đó mà mình gọi là mình single, mình độc thân tại chỗ đó chị, thì chắc buồn lắm chị. Bởi vì em cũng có rất là nhiều người bạn gái của em đó, thì ông chồng ổng qua đời sớm, thì bà cũng sống với cái kỷ niệm của ông chồng, nhưng bà buồn lắm chị ơi, rất là buồn, mà lại hay tủi thân lắm chị. Thành thử em có mấy người bạn đó, đôi khi mình đi đâu chơi thì mình cũng rủ đi với mình, nhưng mà rồi mình cũng rất là
không dám rủ thường, tại vì mình có đôi có bạn, còn bạn mình như vậy tuổi hả? dân tuổi thân tội nghiệp bạn mình, thành thử nó cũng giằng co giữa cái mình muốn chia sẻ những cái cô đơn đó chị. Dạ, đối với em là mình trân trọng tình bạn, nhưng mà mình cũng thông cảm với người ta rằng trong lúc người ta cô đơn mà nhiều khi mình vô tình cái gì hai vợ chồng mình hạnh phúc với nhau đó, mình vô tình người bạn mình sẽ đau khổ, mà không phải cái ganh ghét mình đau khổ, nhưng mà người ta tuổi đó chị. Dạ vâng, thưa bà thì thời giờ cũng đã hết. Chúng tôi xin cảm ơn bà đã đến đây để mà chia sẻ tất cả những cái gì bà có để. Thật ra em cũng không biết tâm sự với ai. Cuộc đời mình thì nó thăng trầm nhiều quá, mà mình chị đã cho em cái thời gian cũng khá dài. Chị lắng nghe em cái nói rút ngắn trong một hai tiếng đồng hồ, nhưng mà đó là cả một cái cuộc đời của gia đình em. Thì em mới nói hơn, em chúc chị Triều Giang luôn được mạnh khỏe trong công tác của chị. Và em hy vọng rằng trong cái thế kỷ mới này, chúng mình sẽ được sống trong cái hạnh phúc của người ta, con người với con người với nhau, tự do dân chủ. Thì cái đó là cái thứ nhất mình mong mỏi ở đây. Nhưng mà mình cũng không có cái ích kỷ là mình chỉ mong mỏi ở nơi đây thôi, tại vì mình cũng còn gọi là mình còn cả một cái trời kỷ niệm ở bên kia. Mà em cũng nhà em cũng không có cơ hội về gặp, tại vì cái hoàn cảnh lúc đó là chị cũng về rồi, mình thấy cơ nhà mình rồi nó cũng làm cho mình đau lòng, cho nên nhà em cũng không có về nữa chị. Dạ vâng. Thì thưa thật với chị, ngay từ trong thâm tâm của em cũng rất là mong muốn cho bên quê nhà mình cũng hãy có một cái sự đổi mới trong một cái phạm vi nào đó, để nhất là nhiều khi mình nghe những cái những đứa nhỏ con gái mà nó bị bán mình, hay là những cái người phụ nữ phải đi lấy chồng xa, rồi đôi khi nhiều cô đã bị chết ở bên cái xứ nào đó chị. Dạ. Rồi hoặc là vừa mới đây thôi thì em thấy cái hình ảnh những người thanh niên mà đi làm lao động ở bên xứ ngoài đó chị, đi làm lao động ở bên cái xứ nào đó, thì làm cho em chợt nhớ lại cái lúc mà mình sống năm 1975 á, thì lúc đó là chiến tranh cao độ, nhưng mà không có đến nỗi người ta phải đi gọi là xa xứ để tìm miếng cơm manh áo như vậy. Thì em cũng mong một ngày nào đất nước Việt Nam mình có những cái cải thiện hơn, cái đời sống nó cao hơn, những người phụ nữ không có phải rơi vào những cái hoàn cảnh mà cũng như em có cơ hội em tâm sự với chị, thì đó là cái để cho em trút những cái tâm sự mấy mươi năm qua trong cái chuyến đi gia đình em. Còn nhiều cô gái họ bất hạnh, họ ở một cái nơi nào đó trong một cái gọi là một cái phải nói là một cái nơi nào mà họ bán thân họ đó chị Triệu Giang, hay là họ chết đi trong tăm tối. Dạ, trong tăm tối. Em cảm ơn chị. Mà không có người để họ chia sẻ thì em cũng cầu xin như vậy. Và cái thứ hai nữa thì em cũng cầu xin là vong linh những người mà đi vượt biển đó chị, chết trên biển đó thì cũng được siêu thoát. Hay là các ông bà mà đi vượt biên bằng đường bộ đó, mà không đến nơi đến chốn, nó cũng sớm được siêu thoát, để cho cái hoàn cảnh nó không còn ngang trái nữa. Và cái điều nữa thì em mong có cơ hội được đãi chị Triều Giang một bữa ăn thân mật trong cái tình mà gọi là thân mật của một người phụ nữ với nhau. Mà chị đứng ra chị làm một cái chương trình nó quá lớn cho một người phụ nữ, mà những người khác đôi khi người ta không làm được. Mà chị nếu mà không có những cái chương trình này thì mình sẽ quên đi những cái mà mình mấy đứa nhỏ nó không biết. Thì một lần nữa em không biết nói gì hơn, thì em cảm ơn
chương trình của chị Dạ. và cảm ơn chị Triệu Giang rất là nhiều, Dạ. một người phụ nữ mà em kính mến. Cảm ơn chị nhiều. Thật ra đây cũng có nhiều người giúp đỡ lắm. Dạ. Em chỉ là ý kiến lúc đầu thôi. Dạ, Nhưng mà khi mình phát động ra thì chính như chị đến hôm nay cũng là sự đóng góp. Nếu không có những câu chuyện của chị hay của những người khác đến đây thì cái việc làm của em nó không có kết quả. Dạ, vâng. Thưa em kính chào chị. Cảm ơn chị. Kính chào những người bạn mà có thể qua YouTube hay qua cái gì đó thì em chúc mọi người đều được may mắn hạnh phúc. Dạ vâng. Cảm ơn chị. Chị ngồi đây em phải cần chụp hình chị nhé. Dạ, thưa vâng.